Cố Thành, con nuôi của Thịnh gia. Đừng nói chuyện, phối hợp với tôi. Anh ta chạy về phía đó rồi, mau đi xem thử. Cái đồ nhà quê này từ đâu tới thế? Không thấy vợ chồng người ta đang hâm nóng tình cảm sao? Cút, người không ở đây, rút lui. Cô làm gì vậy? Buông tôi ra. Có thể trong vài phút hạ gục được vệ sĩ của tôi dưới sự truy sát của kẻ địch, mà anh vẫn không hề hấn gì. Thân thủ bất phàm đấy. Nhưng anh không có đồng bọn, chỉ dựa vào một mình anh, rất khó để thoát ra ngoài. Cô có ý gì? Ơn cứu mạng nên lấy thân báo đáp. Tôi đang thiếu một người chồng. Hay là anh suy nghĩ thử xem sao. Nếu tôi nói không thì sao? Vậy thì anh cứ ở đây, ngoan ngoãn mà chịu trói đi. Tiện thể nói luôn, ngọc bội thuộc về tôi rồi. Đó là ngọc bội của tôi. Cô mau trả lại cho tôi. Trả đây. Chào mọi người. Hoan nghênh đến với buổi tiệc kỷ niệm ngày cưới của tôi và Sở Sở. Hôm nay là kỷ niệm 3 năm ngày cưới của chúng tôi. Lại là ngày sinh nhật 3 tuổi của con trai chúng tôi. Hy vọng mọi người tối nay sẽ chơi thật vui vẻ, thật thoải mái. Ba ơi, Tiểu Mãn cũng muốn ăn bánh kem. Đây là con nhà ai vậy? Thịnh đại thiếu gia. Sao trông anh ta nóng nảy vậy? Nghe nói là Cố thiếu gia nhặt được đứa trẻ hoang dã ở ven đường cách đây 5 năm. Cố thiếu gia vốn dĩ không hợp với Thịnh tổng từ nhỏ, có lẽ là thấy được cảnh ngộ của cậu ta nên mới sinh lòng thương xót. Hai cha con đều là những người đáng thương. Cố Thành chạy đi đâu rồi? Mau bảo cậu ta qua đây, đem đứa bé này đi cho tôi. Ba ơi, Tiểu Mãn muốn ôm. Thịnh Thiên Kiêu, ai cho phép anh ức hiếp con trai tôi? Cố Thành, hôm nay là dạ tiệc của Thịnh gia chúng tôi. Ai cho phép cậu vào đây? Cút ra ngoài cho tôi. Xin lỗi, chúng tôi đi ngay. Muốn đi cũng được thôi. Có điều là vừa nãy thằng con ngốc của cậu đã làm bẩn giày của tôi rồi. Còn dại cái mang mà. Lại đây, liếm sạch đi. Anh có ý gì? Đừng tưởng tôi không biết. Đứa bé này là của Diêm Tâm. Năm đó tôi vừa ném nó đi, cậu đã nhặt nó về cho tôi rồi. Cậu nói xem, nếu như những vị khách có mặt ở đây đều biết cậu để ý chị dâu, còn nuôi con cho cô ta, vậy thì họ sẽ nghĩ gì? Nói không chừng Diêm Tâm mất không nhắm mắt. Tiểu Mãn, ra bên cạnh đợi ta một lát. Vâng. Được, tôi liếm. Như vậy mới đúng chứ. Ai cho phép anh liếm cho anh ta? Anh là người đàn ông của tôi, không có sự cho phép của tôi, không ai được phép khiến anh quỳ xuống. Buông tôi ra. Bao nhiêu người đang nhìn kìa. Tôi không buông, vòng tay cũng không giữ được anh. Nếu tôi buông, chẳng phải anh sẽ chạy mất sao? Tôi là người đã có vợ rồi. Tôi cảnh cáo cô, đừng có làm bậy trước mặt con trai tôi. Quần áo không ăn được. Chị ơi, chị xinh quá. Chị có thể làm mẹ của tôi không? Làm mẹ của con sao? Đây chính là người đàn ông đã có vợ mà anh nói sao? Không ngờ tôi còn chưa đến cầu hôn, anh đã sốt ruột như vậy rồi. Trẻ con nói chuyện, nói lung tung thôi, không thể tin là thật được. Không phải. Cô là ai? Cô có tin là tôi lập tức? Thiếu chủ Hồng Điệp ở đây. Ai dám cản rỡ? Hồng Điệp chẳng phải là tổ chức thích khách cổ xưa nhất của Hoa Quốc sao? Sao họ lại đến đây? Lạnh bài Hồng Điệp. Cô là Hồng Điệp đại nhân. Tiểu nhân có mắt mà không thấy Thái Sơn. Cô có thể quang lâm đến dự dạ tiệc của tôi, thật sự là vinh hạnh cho tập đoàn Thịnh Thế chúng tôi. Chúng tôi không phải do anh mời đến, là phu nhân của anh mời đến.
Đúng vậy. Phu nhân. Sở Sở đâu rồi? Sao còn chưa đến? Hồng Điệp đại nhân đến rồi kìa. Sao cô ấy còn chưa ra tiếp khách? Xin lỗi nha, anh Thịnh. Vừa nãy trang điểm hơi lâu, đến muộn rồi. Nhưng mà hôm nay là ngày kỷ niệm của chúng ta, đến muộn một chút cũng không sao chứ. Mau đến xem, đây là ai? Em nào có quen biết đây là ai chứ? Chẳng lẽ lại là em gái tốt nào của anh sao? Láo xược, dám sỉ nhục thiếu chủ Hồng Điệp. Người đâu? Tát miệng. Thần Thái đại nhân, vừa nãy không phải anh đã nói rồi sao, là phu nhân của tôi mời đến. Sao vừa gặp mặt đã động tay động chân thế này rồi? Phu nhân sao? Nhưng bổn thiếu chủ rõ ràng là nhớ. Thiếu phu nhân của tập đoàn Thịnh Thế là Diêm Tâm. Vậy thứ anh ôm trong lòng là cái gì? Cô là ai? Người đàn bà Diêm Tâm đó mất từ lâu rồi. Đừng nhắc đến người đàn bà đó trước mặt tôi. Tôi là thiếu phu nhân của tập đoàn Thịnh Thế. Cô dám đánh tôi sao? Chẳng phải sớm đã nói với cô rồi sao? Kết cục của việc sỉ nhục thiếu chủ là phải bị tát miệng. Cô không hiểu tiếng người sao? Sở Sở, mau xin lỗi thiếu chủ đi. Cô ấy là người kế nhiệm Hồng Điệp. Chọc giận cô ấy, chúng ta không ai sống yên đâu. Nhưng em là phu nhân của anh lại vì người đàn bà này mà nói em như vậy sao? Xin lỗi. Thiếu chủ, tôi xin lỗi. Là Sở Sở mạo muội. Hồng Điệp thì sao chứ? Bắc Thành là địa bàn của Thịnh Thế chúng tôi. Dám bắt nạt lên đầu bà đây. Bà đây sớm muộn gì cũng lấy mạng cô. Không biết hôm nay thiếu chủ đến có gì chỉ giáo? Hôm nay tôi đến là để thực hiện một hôn ước. Nhiều năm trước, mẹ tôi may mắn được lão Thịnh tổng cứu giúp, hứa hẹn sẽ kết thân với Thịnh gia. Tấm lệnh bài Hồng Điệp này chính là đồ cưới của tôi. Ai cưới tôi sẽ có thể cùng tôi nắm quyền Hồng Điệp. Năm đó Mộ Sở Sở dựa vào thân phận đại tiểu thư Mộ gia, khiến Thịnh Thiên Kiêu đối với tôi ra tay tàn độc. Bây giờ đối mặt với sự cám dỗ của Hồng Điệp, Mộ Sở Sở, tôi muốn xem cô còn có thể cười đến khi nào. Chỉ cần kết hôn với thiếu chủ sẽ có thể trở thành người đứng đầu Hồng Điệp. Diễm Nhược Tuyết không bằng chúng ta. Đại ca xin tự trọng. Anh đã có gia thất rồi, anh ta tức giận như vậy làm gì? Tôi đâu có nói chuyện với anh ta. Cố Thành, chẳng lẽ anh ghen rồi sao? Không có. Vậy tôi đi nói chuyện hôn sự với Thịnh tổng nhé. Tránh ra, tuyệt đối đừng cản tôi. Diễm Nhược Tuyết, tôi cảnh cáo cô đừng động vào Mộ Sở Sở. Cô không chơi nổi Mộ gia đâu. Tôi còn chưa đấu. Sao anh biết tôi đấu không lại? Cô đừng quá đáng. Cố Thành, anh dám cắn tôi sao? Anh đừng có mà không uống rượu mời, muốn uống rượu phạt đấy. Người con trai chưa kết hôn của Thịnh gia chỉ có một mình anh, nên anh nhất định chỉ có thể là người đàn ông của tôi. Tôi không thích cô, cũng sẽ không thực hiện hôn ước với cô. Tôi sẽ luôn ở lại Thịnh gia cho đến khi anh thích tôi mới thôi. Bề ngoài là một đứa con nuôi, chịu đủ mọi sự khinh miệt, nhưng sau lưng lại thân xuất quỷ nhập, thân thủ bất phàm. Cố Thành, bí mật trên người anh tôi sẽ từ từ đào nó ra. Cố Thành, tên phế vật này, vậy mà lại quen được cả Diễm Nhược Tuyết. Nếu bọn họ mà kết hôn thật, vậy sau này ở Thịnh gia tôi sẽ có thêm một đối thủ cạnh tranh. Không được, phải nghĩ cách ngăn cản bọn họ. Ba, con rất thích chị Nhược Tuyết, có thể để chị ấy làm mẹ của con được không? Tiểu Mãn, cả đời này ba chỉ thích một mình mẹ thôi. Bất kỳ người phụ nữ nào khác ba đều sẽ không nghĩ đến chuyện kết hôn. Nhưng mà chị Nhược Tuyết rõ ràng là rất tốt mà. Tiểu Mãn, ba đi pha nước tắm cho con. Lát nữa con vào tắm nhé. Không biết cái tên lưu manh khốn kiếp kia có gì tốt chứ? Đồ ngốc, không có chút cảnh giác nào. Lấy cái gì mà tranh với tao? Chị, cứu ba với. Ba bị đánh rồi. Đừng vội Tiểu Mãn, nói chậm thôi. Bình tĩnh. Sống cùng dưới một mái nhà bao nhiêu năm như vậy, sao có thể không cảnh giác với anh được? Không ngờ đã chuẩn bị nhiều trò như vậy. Vậy thì tôi đành miễn cưỡng giúp anh vậy. The film was translated and narrated by M Media. Thịnh Bạch Lộ, em họ của Thịnh gia. Anh họ cứ yên tâm. Cố Thành, tối nay anh ta ở chỗ em tối nay.
em sẽ chơi đùa với anh ta thật vui vẻ. Thịnh Thiên Kiêu, đáng bị lấy ngàn cái mạng này, sao còn chưa trả lời tin nhắn, đã giờ này rồi. Chắc cũng sắp bày bố xong rồi chứ. Qua đây. Đi mời ba mẹ qua đây. Cứ nói là tôi và Thịnh Tổng muốn tìm bọn họ thương lượng một chút về hôn sự của Cố Thành và Diễm Nhược Tuyết. Cố Thành, tôi muốn xem bị chơi đến nát bét trước mặt mọi người thì cậu còn kết hôn kiểu gì nữa. Sở, đã muộn thế này rồi còn bảo ba mẹ qua đây, rốt cuộc là đã xảy ra chuyện gì lớn vậy? Con và anh Thịnh vốn dĩ muốn cùng ba mẹ thương lượng về hôn sự của Tiểu Thanh, nhưng không ngờ anh Thịnh lại thấy Tiểu Thanh buổi tối muộn lại vào phòng của em họ, đến giờ vẫn chưa ra. Con sợ Tiểu Thanh xảy ra chuyện nên mới mời ba mẹ qua đây. Tiểu Thanh, sao nó lại làm ra cái chuyện này chứ? Lão gia, cái giọng này chẳng lẽ là Tiểu Thanh với Bạch Lộ bọn họ? Gõ cửa, ta phải xem bọn chúng đang làm cái gì. Câm mồm hết cho ta. Phân phó xuống, không có sự cho phép của ta, bất kỳ ai cũng không được phép vào. Ai không có mắt, cút đi. Thịnh Thiên Kiêu, vậy Cố Thành đâu? Cứu tôi. Thiếu chủ, không ngăn được rồi. Cố Thành, cậu đúng là nghịch tử. Lão tử không ngờ cậu lại là loại súc sinh còn không bằng cầm thú. Cứu tôi. Thiên Kiêu, con trai của ta ơi, sao con lại bị đánh thành ra thế này? Sao lại có thể là Thịnh Thiên Kiêu và cô ta? Đúng là nghịch tử. Bạch Lộ là em họ của con đó, các người lại dám làm ra cái loại chuyện trái luân thường đạo lý này, đến cái thể diện của Thịnh gia cũng bị các người làm cho mất hết. Ba, nhất định là Thiên Kiêu. Vừa thấy Cố Thành đi vào muốn đến xem sao nên mới vào phòng rồi bị người ta ám toán. Ba mẹ, chị dâu, sao mọi người lại ở đây nửa đêm canh ba, ăn mặc như thế này? Là muốn quyến rũ ai đây? Diễm Nhược Tuyết, chuyện của tôi không cần cô quản. Phản đối vô hiệu. Mặc quần áo vào đi, nếu không sẽ bị cảm lạnh đó. Cố Thành, con ăn mặc như thế này xuất hiện ở trong phòng này, con định làm gì vậy? Bình nóng lạnh phòng con bị hỏng rồi. Vừa hay trên đường gặp em ấy còn chưa ngủ nên đến phòng em ấy mượn nước tắm rửa. Em nói có đúng không? Em gái, mấy cái video bẩn thỉu của cô trong điện thoại của tôi có đầy đủ cả. Chỉ cần tôi ấn nhẹ một cái, cả gia tộc, cả cái giới này đều sẽ biết cô đang làm gì trên giường. Xin anh đừng đăng. Em nói hết. Là Thịnh Thiên Kiêu ép em. Là anh ta muốn danh tiếng của anh bị hủy hoại. Là anh ta muốn anh không thể thành hôn với thiếu chủ Hồng Điệp. Chỉ khai ra mấy cái này thì chưa đủ đâu. Tiếp theo, em phải ngoan ngoãn nghe lời anh. Đúng vậy, con chỉ là tốt bụng cho anh ấy mượn nơi tắm rửa thôi. Anh ấy không biết gì cả. Tôi và anh Thiên Kiêu mới là tình khó kiềm chế, gặp nhau như lửa cháy bùng. Dám làm tổn thương chồng tôi đánh cô. Đủ rồi. Thịnh Bạch Lộ, bắt đầu từ hôm nay cô cút ra khỏi đây cho tôi, không được phép bước chân vào cửa Thịnh ra nửa bước. Xin lỗi, chuyện trong nhà làm thiếu chủ chê cười rồi, mong thiếu chủ đừng truyền ra ngoài. Dù sao thì đẹp khoe xấu che mà. Chuyện xấu trong nhà, lão Thịnh tổng đừng quên. Tôi bây giờ vẫn còn chưa là người của Thịnh gia các người đó. Rất nhanh thôi. Xin thiếu chủ cho tôi chút thời gian. 3 ngày sau, tại khách sạn W, tổ chức lễ đính hôn của cô và Tiểu Thành. Vì thể diện trong buổi đính hôn, hãy chôn chuyện này xuống bụng đi. 3. Người lại đem đại sự hôn nhân của con xem như công cụ giao dịch. Cố Thành, kết hôn với thiếu chủ là vinh hạnh của con. Huống chi, thiếu chủ đã cho nhà họ Thịnh chúng ta thể diện rồi, đừng có mà không biết điều. Cố Thành, chờ ta. Xuống. Tầng này là phòng của tôi. Anh chính là đối xử với ân nhân cứu mạng của anh như vậy sao? Nam nhân Thịnh gia có nhiều người chưa kết hôn như vậy, tại sao cô cứ phải tìm tôi? Một con nuôi không được sủng ái này. Con nuôi sao? Nhưng mà tôi rõ ràng nghe thấy quản gia gọi anh là thiếu gia mà. Thì ra anh mới là con trai của lão Thịnh sao? Thiếu gia, cô dám theo dõi tôi? Không chỉ như vậy, ta còn biết anh muốn tìm Thịnh Thiên Kiêu báo thù. Để tôi đoán xem anh ta đã đắc tội anh ở đâu.
Là tiền bạc, gia sản, hay là phụ nữ đây? Cố Thành, anh muốn làm gì? Chỉ cần cô có thể giúp tôi báo thù, tất cả mọi thứ của tôi đều có thể cho cô. Vừa nãy còn ra vẻ trai ngoan chính trực lắm mà. Sao bây giờ lại chủ động như vậy? Anh buông ra. Tôi không có ý này. Chị ơi, để Tiểu Thành hầu hạ chị cho tốt. Ba, chị Nhược Tuyết và ba đang làm gì vậy? Vừa rồi ba bị người xấu bắt đi. Là Tiểu Mãn tìm chị Nhược Tuyết cứu ba đó. Tiểu Mãn nhà ta giỏi quá. Là do anh ra tay trước. Đi, ba dẫn con đi rửa mặt. Nhưng mà chị Nhược Tuyết, đừng để ý đến cô ta. Đồ lưu manh. Sao tôi lại thành? Rõ ràng người bị chiếm tiện nghi là tôi mới đúng chứ. Cố thiếu, đây là áo sạch phu nhân chuẩn bị cho cậu. Rượu trên bàn cũng là đặc biệt chuẩn bị. Chúc hai vị có một buổi tối vui vẻ. Cạn ly. Sao nào? Tôi đoán trong ly rượu này có bỏ thêm thứ gì đó. Phu nhân lại muốn hại thân tôi như vậy sao? Uống đi. Đến cả giả vờ cũng không muốn giả vờ nữa rồi. Phu nhân muốn tôi uống vào, sau đó lại đẩy tôi lên giường của ai? Diễm Nhược Tuyết. Nếu cô không tin tôi, vậy lúc đầu tại sao lại tìm tôi hợp tác? Anh nghe lén tôi nói chuyện. Tốt lắm, hôm nay ly rượu này không uống cũng phải uống. Cô dám, tôi đã nói rồi, anh trốn không thoát đâu. Thần đồ, mang anh ta ra ngoài cho tôi. Vâng. Đại thiếu gia, đại thiếu phu nhân, chuyện đã thành rồi. Cố Thành đâu rồi? Đã ngất xỉu trong phòng rồi. Tốt lắm, đi thông báo cho Vương Phú bà. Cứ nói là tiểu mặt trắng mà bà ta hằng mong nhớ đã chuẩn bị xong xuôi rồi. Một đêm tuyệt vời như vậy, người làm anh như tôi đương nhiên không thể vắng mặt rồi. Cố Thành, để cho cậu trước đây tính kế tôi. Anh đây sẽ cho biết kết cục thân bại danh liệt. Đại thiếu gia đã đến nơi rồi. Không đúng, phòng tôi đặt rõ ràng không phải phòng này. Các người làm ăn kiểu gì vậy? Lột quần áo hắn ra, đặt cùng với Cố Thành. Nhớ phải tạo một tư thế đẹp mắt một chút. Ba, không xong rồi, khách hàng lâu năm của nhà chúng ta, Vương Phú bà, hình như bị bắt cóc rồi. Chuyện này là thế nào? Vừa rồi vệ sĩ của bà ta tìm tới nói Vương Phú bà đột nhiên biến mất trong vườn hoa. Kiểm tra camera giám sát, phát hiện bị một người áo đen đánh ngất. Vậy phải làm sao bây giờ? Sở, yên tâm đi, khách sạn này an ninh nghiêm ngặt, người này trốn không thoát đâu. Còn không mau đi tìm, đứng ngay ra đó làm gì? Tìm thì có tìm, nhưng trong phòng không chỉ có một mình Vương Phú bà, còn ai bị bắt cóc nữa? Còn có Cố thiếu gia. Ba gấp gáp tìm con đến đây như vậy, có chuyện gì vậy? Bọn họ nói Tiểu Thành bị trói ở bên trong. Ta sợ đánh không lại nên đành phải tìm con tới. Con xem chuyện này phải làm sao đây? Thần thái, mở cửa ra. Vâng. Sao có thể như vậy? Tiểu Thành. Kế hoạch của tôi rõ ràng là để Cố Thành và Thịnh Thiên Kiêu ở cùng nhau. Nhà họ Thịnh gây ra scandal, tuyệt đối sẽ không để cho hai người bọn họ bất kỳ ai được thừa kế gia sản. Lúc này tôi lại đưa ra yêu cầu bồi thường hôn ước, là có thể ngồi thu lợi. Nhưng bây giờ sao lại thành ra thế này? Coi như tôi đã hiểu rồi. Anh chủ động như vậy đều là vì con hồ ly tinh này. Vợ, sao em lại ở đây? Em không phải muốn đi xem Cố Thành sao? Vợ, Nhược Tuyết. Thì ra cái nhà họ Thịnh này là vừa ăn cướp vừa la làng. Không ngờ, nhìn có vẻ đoan trang, đại thiếu gia nhà họ Thịnh lại là tiểu tình nhân của Vương Phú bà. 2 ngày trước, anh ta còn ở cùng. Không ngờ hôm nay, anh ta đã leo lên giường của Vương Phú bà. Không biết bị thiếu phu nhân 2 lần bắt gian tại giường.
Phu nhân sẽ nghĩ gì đây? Còn có thể nghĩ gì nữa? Chắc chắn là thăm tài sản của nhà họ Thịnh, nghĩ đến chuyện mẹ tròn con vuông, cha đi con ở thôi. Sở, em nghe anh giải thích. Sự việc không phải như vậy. Tôi không phải vợ anh. Tôi muốn ly hôn với anh. Cẩn thận. Cảm ơn vợ đại nhân. Thấy cây cột của tôi không hề bị thương tổn gì. Có phải em rất bất ngờ không? Không thể nào. Rượu đó chính tay tôi đút cho anh uống. Phái người đến phòng 303. Trói tôi lại đi. Đại ca đã muốn như vậy, để em trai thân bại danh liệt, chi bằng làm gương cho em trai xem trước. Đi đi. Diễm Nhược Tuyết, cô lại muốn kéo tôi và Thịnh Thiên Kiêu cùng xuống nước sao? Vu khống anh em chúng tôi. Cô thật là tâm địa độc ác. Cô không nghĩ đến hậu quả khi chọc giận tôi sao? Nhược Tuyết mệt rồi, tôi đưa cô ấy về phòng trước. Mấy người cứ tiếp tục cãi nhau đi. Ba, rõ ràng vừa nãy Cố Thành cũng ở trong phòng này, còn trúng thuốc, nhưng nó lại không trúng thuốc. Chắc chắn là Cố Thành giở trò quỷ. Nó muốn con thân bại danh liệt, sau đó nó ngồi hưởng lợi. Ba, không thể để nó đi được. Quỳ xuống. Ba, con mới là con trai ruột của ba. Ba không thể đối xử với con như vậy. Còn lại dám trước mặt mọi người lặp đi lặp lại làm ra loại chuyện dơ bẩn này, khiến cho thanh danh trăm năm của Thịnh gia bị hủy hoại. Vậy mà còn dám nói chắc như đinh đóng cột, không chịu thừa nhận. Thịnh Thiên Kiêu, kể từ hôm nay Thịnh Ái Quốc tôi không có đứa con trai như cậu. Cút ra khỏi Thịnh gia cho tôi. Tỉnh rồi sao? Anh muốn làm gì? Anh buông tôi ra. Thiếu chủ đại nhân, không phải cô rất thích nhìn tôi ở dưới thân người khác sao? Vậy rốt cuộc ai là người đã xử Diêm Tâm? Là ba tôi. Ba tôi biết Diêm Tâm đã sinh con trai. Ông ấy sợ mẹ con cô ấy sẽ cản đường tôi. Rõ ràng tôi đã cầu xin ông ấy. Tôi thậm chí đã từ bỏ thân phận thiếu gia Thịnh gia. Tôi có thể trốn ra nước ngoài. Tôi chỉ muốn Diêm Tâm sống. Rõ ràng anh không quen Diêm Tâm. Tại sao lại tốt với cô ấy như vậy? Ai nói là không quen? Diêm Tâm năm đó đã cứu mạng tôi. Không thể nào. Sao tôi không nhớ có chuyện này? Những gì cần nói tôi đã nói hết rồi. Bây giờ đến lượt cô. Cô là ai? Cô có quan hệ gì với Diêm Tâm? Sao cô biết chuyện của Diêm Tâm? Tôi chỉ là tò mò hỏi thôi. Diễm Nhược Tuyết, cô đang nói dối. Khi cô nói dối, hoàn toàn không dám nhìn vào mắt tôi. Cậu chủ nhỏ, không xong rồi. Đại thiếu gia phát điên làm Cố Mãn thiếu gia bị thương. Bây giờ tôi bị người hãm hại, danh tiếng quét sạch. Từng người các người tranh nhau, muốn đoạn tuyệt quan hệ với tôi. Còn cả Mộ Sở cô nữa. Lúc trước đã nói gì, húm núm nhỏ nhẹ, vĩnh viễn đứng sau người khác, cả đời này phải gả cho tôi. Bây giờ cô mở miệng ngậm miệng là ly hôn. Thịnh Ái Quốc, nếu ông không cho tôi đường sống, vậy ta sẽ mang theo cháu trai bảo bối của ông nhảy từ đây xuống. Tôi cũng muốn cho ông nếm thử cái mùi vị tuyệt tử tuyệt tôn. Mau thả Cố Tiểu Mãn ra. Cố Thành, ba, mau đi. Rốt cuộc anh ta bị làm sao vậy? Phu nhân, Cố thiếu trước đó hẳn là đã dùng loại thuốc kia. Thuốc gì? Chính là cái loại giúp vui giữa nam nữ đó. Anh ta vậy mà nhịn đến tận bây giờ. Ra là vậy. Loại thuốc này muốn giải thật ra rất đơn giản, chỉ là phải làm phiền thiếu phu nhân giúp một tay. Tôi biết rồi. Mọi người lui xuống trước đi. Thần Thái, đến giúp tôi một tay.
Diễm Nhược Tuyết, đừng vội, tôi đến giúp anh đây. Diễm Nhược Tuyết, vì sao? Rõ ràng cô có thể trực tiếp tiêm thuốc giải cho tôi mà. Tôi chính là thích nhìn bộ dạng bị vây khốn của anh. Cố thiếu gia, tối nay anh cứ ở trong hồ bơi mà tỉnh táo lại đi. Thiếu chủ. Anh Thiên Kiêu, lỡ như ngọn lửa kia không thiêu đốt cô ta được người ta cứu ra thì sao? Lấy thuốc độc đến đây. Yên tâm đi, có độc dược này ở đây. Dù là thần tiên đến cũng không cứu được cô ta. Vậy là xong rồi. Thành thật khai báo, rốt cuộc anh đã làm thế nào mà qua mặt được trời đất, đổ tội chuyện này lên đầu Cố Thành. Tôi chỉ cố ý tiết lộ cho cậu ta vị trí của Diêm Tâm. Tên này liền chạy đi cứu người, khiến tôi thậm chí còn không kịp dùng đến kẻ chịu tội thay. Thịnh Thiên Kiêu. Không được thiếu chủ, anh ta còn làm rất nhiều chuyện khác, đều cần phải lấy chứng cứ từng cái một. Hiện tại anh ta tuyệt đối không thể trầu trời. Vậy thì trói anh ta lại trông coi cho tốt. Sau khi thẩm vấn kết thúc, tôi không hy vọng thấy anh ta còn sống. Vâng, Diễm Nhược Tuyết, cô đừng tưởng rằng lấy mạng tôi rồi giá họa cho Cố Thành, cô là có thể có được Thịnh gia. Tôi nói cho cô biết, Cố Thành đã có người trong tim. Cậu ta một xu cũng sẽ không cho cô. Thiếu một chút nữa là lấy được rồi. Cảm ơn chị đã cứu em. Sau này em nhất định. Diên Tâm lúc nhỏ sẽ báo đáp chị. Không sao, lần sau em đừng có ở trong hồ bơi không có người mà chơi đùa nữa. Chị ơi, tên của chị là gì? Diêm gia, đại tiểu thư Diêm Tâm. Chị ơi, lần này không cần chị cứu em nữa. Em có thể tự mình bảo vệ tốt bản thân. Nhưng em vẫn rất nhớ chị. Diêm Tâm. Tiểu thiếu gia, cậu đi đâu vậy? Vừa rồi tôi tìm cậu nửa ngày cũng không thấy cậu đâu. Sao vậy? Tiểu Mãn thiếu gia vừa rồi phát bệnh. Ba ơi. Ba ơi, con sợ. Tiểu Mãn, đừng sợ, ba sẽ đưa con đi khám bác sĩ ngay. Thiếu gia, tài xế duy nhất trong nhà đã ra ngoài đưa khách, vẫn chưa trở về. Sơn Trang địa thế hẻo lánh, tôi vừa rồi thử rồi, căn bản không bắt được xe. Vậy phải làm sao đây? Các người đi theo tôi. Diễm Nhược Tuyết. Cố Thành, anh bị bệnh sao? Cút ra ngoài. Diễm Nhược Tuyết, cầu xin cô, cứu con trai tôi, cứu Tiểu Mãn. Cô nói gì tôi cũng đồng ý với cô. Y tá, ở đây, mau cứu nó. Con thế nào rồi? Không sao chứ? Chuyện tối hôm đó là tôi hiểu lầm anh. Tôi cho rằng anh đã diệt trừ Diêm Tâm, cho nên mới đối xử với anh tệ như vậy. Xin lỗi. Không hổ là Hồng Điệp thiếu chủ, thà diệt nhầm cũng không đồng ý bỏ qua cho bất kỳ một ai đã làm tổn thương Diêm Tâm. Nói, rốt cuộc cô và Diêm Tâm có quan hệ gì? Tôi và Diêm Tâm chỉ là bạn bè. Kẻ lừa đảo. Diêm Tâm từ nhỏ bởi vì tính cách cô độc căn bản không có bạn bè. Rốt cuộc cô là ai? Ai trong số các người là người nhà của Cố Tiểu Mãn? Đến quầy lễ tân giúp thằng bé đăng ký thông tin nhập viện đi. Là tôi đi ngay đây. Diễm Nhược Tuyết, cô vẫn chưa trả lời câu hỏi trước đó tôi hỏi cô đâu. Sở, anh biết ngay là em sẽ đến cứu anh mà. Lúc ban đầu khi chúng ta kết hôn, anh đã từng thề son sắt hứa với em, Mộ gia chúng tôi muốn em làm vợ của tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Thế. Nhưng bây giờ anh ngay cả một đứa con nuôi vô dụng cũng không đấu lại, em còn có thể tin anh thế nào đây? Vợ ơi, em tin anh thêm một lần nữa đi. Anh quen một người, chỉ cần có anh ta, Cố Thành tuyệt đối không thể thừa kế gia sản. Nể mặt chúng ta còn có một đứa con, em tin anh thêm một lần nữa. Xin chào cô, đối chiếu thông tin cá nhân của bé, sau đó điền địa chỉ nhà vào.
Ngày 15 tháng 8 năm 2020. Đây không phải là ngày tôi sinh con sao? Chẳng lẽ con tôi chưa mất? Mẹ Diêm Tâm, số chứng minh thư giống hệt nhau. Quả nhiên, Tiểu Mãn chính là con trai ruột của tôi. Tối nay làm phiền cô rồi, đã cứu con trai tôi. Tiểu Mãn rõ ràng là con trai của Diêm Tâm. Tại sao anh lại chiếm thứ không thuộc về mình, tự xưng là cha của Tiểu Mãn? Rốt cuộc anh muốn làm gì? Thật ra Tiểu Mãn là con trai của tôi và Diêm Tâm. Tôi đã làm giám định quan hệ cha con rồi. Cô muốn xem không? Thiếu chủ thuộc hạ đã điều tra rồi. Cố Thành, anh ta không nói dối, bản giám định quan hệ huyết thống này là thật. Tiểu Mãn chính là con trai của Cố Thành và Diêm Tâm. Không thể nào. Lúc đầu tôi và Cố Thành căn bản chưa từng gặp nhau. Chẳng lẽ là đêm đó sao? Diêm Tâm, cô nhớ kỹ cho tôi. Lần này là do cô chủ động trêu chọc tôi. Đêm đó lại là với anh ta. Thiếu chủ, sau khi điều tra, Tiểu Mãn mắc một căn bệnh bạch cầu rất hiếm gặp. Cố Thành luôn thông qua nhiều con đường khác nhau mua thuốc cho Tiểu Mãn chữa bệnh. Cố Thành không phải là con riêng của Thịnh Ái Quốc sao? Sao anh ta lại thiếu tiền? Kể từ khi Diêm Tâm bị người nhà họ Thịnh hại, Cố Thành không bao giờ muốn làm việc cùng với người nhà họ Thịnh nữa. Những năm gần đây chưa từng tiêu một đồng nào của nhà họ Thịnh. Khó trách trước đây gặp anh ta ở hộp đêm lạ như vậy. Hóa ra trước đây tôi luôn trách lầm anh ấy. Tiểu Mãn, những năm này hai người chịu khổ rồi. Bây giờ mẹ đã trở về rồi. Có mẹ ở đây, không ai dám bắt nạt hai người đâu. Nhìn cái gì mà nhìn, không biết xếp hàng sao? Xin lỗi, con trai tôi vừa mới thoát khỏi nguy hiểm, bệnh tình vẫn còn khá nghiêm trọng. Xin hỏi, có thể cho tôi chen hàng được không? Con trai tôi thật sự rất cần, để chuyên gia giúp xem. Cái số chuyên gia cao cấp này, tôi phải tốn 800 tệ mới xếp hàng được đấy. Anh muốn cũng được thôi, đưa tiền đây. Nhưng bây giờ, trong người tôi chỉ có 500. Không có tiền thì khám bệnh gì chứ? Tôi khuyên anh, vẫn là mau chóng về nhà, chôn con trai anh đi thì hơn. 800 tệ, anh cũng không lấy ra được. Sao anh không đi bán thân đi? Này, nghe cho kỹ đây. Chỉ cần ai có thể cho tôi 800 tệ, vị trí số khám chuyên gia cao cấp này, tôi có thể nhường lại. Đại ca, tôi muốn, tôi trả 1.000, cho tôi đi. Tôi trả 1.300, chúng tôi trả 100 triệu. Mua số của anh, bán không? Anh có ý gì? Người đến đây, xin số khám, ai mà chẳng bệnh nặng nguy kịch. Anh lừa tiền cứu mạng của họ mà còn kiêu ngạo như vậy, không sợ tổn thọ sao? Không phải, ý anh là gì? Số của tôi cũng là bỏ tiền ra mua đấy, tôi cũng là. Không ngờ, anh lại là dân đầu cơ bán vé. Anh là dân bán vé chợ đen, tôi không phải. Đăng ký nhiều số khám chuyên gia cao cấp như vậy, xem ra bệnh của anh không nhẹ đâu. Có cần tôi dẫn anh đi chữa trị không? Thôi, không cần đâu, đại ca, tôi sai rồi, anh tha cho tôi đi. Vừa rồi, anh mắng anh ấy, xin lỗi anh ấy đi. Tôi không mắng anh ta, tôi chỉ hỏi anh ta có cần cái này không thôi. Xin lỗi chồng tôi. Xin lỗi, tôi sai rồi, xin các người tha cho tôi đi. Hết giận chưa? Khám bệnh trước đi, con cái quan trọng. Cút. Vâng, được thôi. Viện trưởng, cách xử lý này của tôi, ông không có ý kiến gì chứ? Không có ý kiến. Viện trưởng bệnh viện Giật Hiên, phu nhân Hồng Điệp là người sáng lập bệnh viện của chúng ta. Mọi việc đều do thiếu chủ cô quyết định. Người đâu? Mau chóng đuổi người này ra ngoài cho tôi. Sau này đừng để cậu ta bước chân vào bệnh viện nữa. Số gì mà có thể bán được 800 tệ? Đây là số thần tiên giá 800 tệ. Là có thể khiến người đã mất sống lại, hay là có thể khiến người ta mọc thêm một cái chân sao? Viện trưởng, nếu ông không muốn làm thì cứ nói thẳng ra. Hồng Điệp không chứa phế vật, là do thuộc hạ giám sát không tốt. Tôi sẽ sửa ngay lập tức. Phí đăng ký khám bệnh sao có thể vượt quá 20 tệ chứ? Mau chóng bảo họ giảm xuống đi. Số tiền cần trả lại thì mau chóng trả lại cho người ta đi, đừng khiến tôi xấu hổ thêm nữa. Xin hỏi thiếu chủ còn gì dặn dò không? Đây là báo cáo bệnh lý của con trai tôi. Anh mời cho tôi đội ngũ chuyên gia giỏi nhất, nhanh chóng sắp xếp phẫu thuật. Nếu không, anh cứ việc xuống địa phủ báo cáo công tác đi. Diễm Nhược Tuyết, tại sao cô lại tốt với tôi như vậy? Anh là chồng tôi, Tiểu Mãn là con trai tôi.
Không tốt với anh thì tốt với ai chứ? Hay là nói Cố thiếu gia có chút sở thích đặc biệt nào đó, chỉ thích nhìn tôi đối tốt với người khác. Cô đừng trêu chọc tôi, dù sao thì tôi cũng sẽ không thích cô đâu. Vậy thì tôi thật sự rất tò mò, Cố thiếu gia thích mẫu phụ nữ như thế nào? Dù sao thì tôi cũng sẽ không thích loại người như cô, bá đạo và kiên quyết, lại còn là người phụ nữ xấu xa, không biết lý lẽ nữa. Cố Thành, đừng tưởng rằng đây là bệnh viện, tôi sẽ không dám ép buộc anh. Tô Tử Hàm, chủ nhiệm lớp Tiểu Mãn. Cố tiên sinh, cuối cùng cũng tìm được anh rồi. Nghe nói Tiểu Mãn bị bệnh, đặc biệt đến bệnh viện thăm nó. Cô Tô vất vả rồi. Tiểu Mãn đang truyền nước. Xin hỏi vị này bên cạnh anh là? Vị này là một người bạn của tôi. Tôi là mẹ của Tiểu Mãn. Tôi họ Diễm. Chúng ta còn chưa kết hôn. Mong thiếu chủ đừng nói lung tung. Cô Tô, tôi dẫn cô đi gặp Tiểu Mãn nhé. Tiểu Mãn thấy cô chắc chắn sẽ rất vui. Thiếu chủ, tại sao không nói cho Cố Thành biết thân phận thật của cô? Nếu anh ấy biết thân phận thật của cô, bên cạnh anh ấy sẽ không có người phụ nữ nào khác. Cậu không nghe anh ấy nói sao? Anh ấy có người mình thích rồi. Vậy tôi còn mặt mũi nào đến tự chuốc lấy phiền phức chứ? Dùng thân phận mẹ ruột của Tiểu Mãn để trói buộc anh ấy, chẳng phải tự chuốc lấy phiền phức sao? Nhưng rõ ràng cô có tình cảm với Cố thiếu. Còn nhiều lời nữa là trừ lương. Vâng. Tiểu Mãn ở ngay bên trong. Anh Thành ơi, tôi không phải đến thăm Tiểu Mãn. Cô Tô, cô làm cô giáo, xin hãy chú ý đến lời nói và hành động của mình. Nhưng anh và em đã từng có hôn ước. Nếu không phải Diễm Nhược Tuyết chen ngang, em mới là người vợ được anh cưới hỏi về đàng hoàng. Nếu cô không phải đến thăm Tiểu Mãn, vậy xin mời cô về cho. Anh Thành, anh đừng từ chối em nữa, có được không? Em thật sự thích anh. Buông ra. Có thể nể tình, chúng ta cùng nhau lớn lên được không? Đừng cưới Diễm Nhược Tuyết, có được không? Hồng Điệp có thể cho anh những gì, tôi ra chúng tôi cũng có thể cho anh. Đồ đàn bà xấu xa, không được chạm vào ba của tôi. Thằng nhãi danh kia, mày dám đẩy tao sao? Đẩy cô thì sao? Giữa thanh thiên bạch nhật, đầu tiên là quyến rũ chồng tôi, sau đó mắng con trai tôi. Cô coi bà đây không tồn tại rồi hả? Chị Nhược Tuyết, cuối cùng chị cũng đến rồi. Tiểu Mãn ngoan, mẹ đang cùng viện trưởng bàn bạc làm sao để chữa bệnh cho con đấy. Tôi là giáo viên của Tiểu Mãn. Giáo viên quản học sinh là lẽ đương nhiên, có liên quan gì đến loại danh không chính, ngôn không thuận như cô? Giữa thanh thiên bạch nhật, cô trước quyến rũ đàn ông, có vợ ôm ôm ấp ấp, sau đó mắng con trai tôi. Cô tưởng cô là cái thá gì? Còn dám trước mặt bao nhiêu người khiêu khích tôi. Họ Tô kia, cô không nhìn xem đây là địa bàn của ai sao? Cô muốn làm gì? Bây giờ là xã hội pháp trị. Hơn nữa, anh Thành còn ở bên cạnh nữa. Anh ấy sẽ không để mặc cô ức hiếp tôi đâu. Thật sao? Vậy tôi phải thử xem sao. Diễm Nhược Tuyết, sao? Thấy tôi động vào người phụ nữ của anh, trong lòng không thoải mái rồi sao? Tiểu Mãn vẫn còn là một đứa trẻ, không xem được những thứ bạo lực này. Chúng ta đi đến phòng bệnh trước đi, thảo luận một chút về phương án điều trị của Tiểu Mãn đi. Sao nào, thấy tôi động vào em gái xinh đẹp của anh không nỡ rồi sao? Diễm Nhược Tuyết, đây là bệnh viện, cô đừng quá đáng. Giúp tôi đưa cô Tô về. Vất vả rồi. Thấy chưa, đây chính là đãi ngộ của chính thất. Loại phụ nữ như cô ấy, cô chỉ là một món đồ chơi, gọi là đến, vẫy là đi ngay. Anh Thành nhà chúng tôi sẽ không quản cô đâu. Diễm Nhược Tuyết, cô quá đáng rồi đấy. Giỏi lên rồi, còn dám đánh tôi. Diễm Nhược Tuyết, đáng lẽ phải cho anh Thành thấy bộ mặt độc ác này của cô, để anh ấy biết người phụ nữ mỗi ngày nằm bên cạnh anh ấy sau lưng là một mụ điên như thế nào. Bên này hình như đánh nhau rồi, xem ra còn nghiêm trọng đấy. Chính thất đánh tiểu tam, chưa thấy bao giờ sao? Diễm Nhược Tuyết, tôi nói cho cô biết, cho dù anh Thành không thích tôi, nhưng anh ấy tuyệt đối sẽ không yêu cô đâu. Loại hai mặt, bạo lực như cô, người trong lòng anh Thành lại là một tiểu thư khuê các dịu dàng thục nữ. Còn cô, cả đời này cũng không có cách nào thay thế vị trí của cô ta trong lòng anh ấy. Thật sao? Diễm Nhược Tuyết, buông tay.
Anh Thành, cứu mạng, người phụ nữ này muốn lấy mạng em. Cố Thành, có phải anh làm anh hùng cứu mỹ nhân thành nghiện rồi không? Diễm Nhược Tuyết, cô lớn từng này rồi, sao còn giống trẻ con tranh sủng thế? Anh Thành, anh xem cô ta kia, cả mặt em xước hết rồi. Đúng là khá nghiêm trọng. Cô nói xem, cô dùng sức mạnh như vậy để làm gì? Cô xem đi, móng tay mới làm hỏng mấy cái rồi. Nếu cứ đánh như thế này, tay sẽ bị thương đấy. Đến lúc đó phải làm sao? Chẳng phải cô thích diễn kịch sao? Tôi phối hợp với cô như vậy, xem ra cô rất ngạc nhiên. Cô Tô, cô làm hỏng móng tay của vợ tôi rồi. Lát nữa, tôi sẽ bảo người gửi hóa đơn cho cô. Phiền cô bồi thường một chút tiền tổn thất tinh thần của vợ tôi và chi phí làm lại móng tay. Nhưng cô ta đánh em bị thương, mặt em bị hủy dung nhan rồi. Cố Thành, chúng ta thanh mai trúc mã, quen biết đã lâu, sao anh cứ luôn giúp người ngoài thế? Diễm Nhược Tuyết là vị hôn thê của tôi, cũng là vợ của tôi. Tôi không giúp cô ấy chẳng lẽ giúp cô sao? Cô Tô, tôi khuyên cô, tốt nhất nên ngoan ngoãn, chuyển tiền bồi thường vào thẻ của vợ tôi. Nếu không, thì cứ chờ đoàn luật sư của tôi kiện cô cố ý gây thương tích đi. Thịnh Thiên Kiêu, tôi có thể giúp anh hạ gục anh Thành, nhưng tôi có một yêu cầu. Tôi muốn Diễm Nhược Tuyết mất mạng. Vừa rồi, anh ấy bảo vệ tôi như vậy, có phải có nghĩa là anh ấy cũng không phải hoàn toàn vô tình với tôi? Đã vậy chi bằng nói thân phận cho anh ấy biết. Cố Thành, thật ra tôi là... Diễn xong chưa? Diễn xong rồi thì mau buông ra. Tôi không thích chạm vào người phụ nữ khác. Anh có ý gì? Diễm Nhược Tuyết, cô là vị hôn thê của tôi, có cần thiết phải đuổi hết đám bóng hồng bên cạnh tôi không? Vừa rồi, cô làm rất tốt, cho nên vừa rồi, anh chỉ lợi dụng tôi để ép Tô Tử Hàm đi thôi đúng không? Chứ không phải là thích tôi. Diễm Nhược Tuyết, nếu chúng ta đã có hôn ước, vậy thì chỉ là quan hệ đối tác. Ở bên ngoài, tôi sẽ chăm sóc tốt cảm xúc và cảm nhận của cô. Nhưng cô đừng quên, giữa chúng ta chỉ có lợi ích, không nói chuyện tình cảm. Xin thiếu chủ đừng vọng tưởng về những thứ không có được. Nếu không phải Tiểu Mãn cần một người mẹ đủ tiêu chuẩn và một nhà ngoại có thế lực, tôi căn bản sẽ không đồng ý cuộc hôn nhân này với cô. Cho nên, kế hoạch báo thù tình thâm nghĩa trọng trước đây của anh đều là diễn kịch sao? Đều là diễn kịch. Thiếu gia, tài liệu của Diễm Nhược Tuyết đã tra được rồi. Cô ta liên hôn với Thịnh gia là có mưu đồ khác. Đừng giả vờ nữa. Đây là quản gia vừa gửi cho tôi. Cô nói cho tôi biết đây là cái gì. Anh biết được từ đâu? Làm sụp đổ Thịnh gia chỉ là một phần trong kế hoạch của cô. Kế hoạch thật sự của cô là thôn tính toàn bộ các tập đoàn lớn ở Bắc Thành, báo thù cho Diêm Tâm. Chẳng qua chỉ là một cái cớ để tiếp cận tôi, bởi vì tôi mới là người thừa kế thật sự của Thịnh gia. Không phải vậy, ban đầu tôi không biết anh là ba của Tiểu Mãn, tôi mới muốn báo thù các người. Bây giờ tôi biết rồi, tôi sẽ kết hôn với anh. Tôi muốn anh và Tiểu Mãn hạnh phúc. Tiểu Mãn ngủ chưa? Trước khi ngủ, nhớ kể chuyện cho nó nghe. Thiếu chủ yên tâm, Tiểu Mãn thiếu gia ở đây có thuộc hạ canh giữ, mọi thứ đều bình an. Thiếu chủ, cô làm sao vậy? Tình hình gì thế? Tối qua, tôi rõ ràng ở dưới tầng hầm bệnh viện gọi điện thoại. Cái thứ tạp nham gì? Đến cả bổn thiếu chủ cũng dám ám toán. Tôi nói cho các người biết, điện thoại của tôi đã bật định vị. Nếu như người của tôi tìm đến, các người còn không thả tôi ra, các người một ai cũng không chạy thoát được. Đừng la hét nữa. Ở đây, tôi đã lắp thiết bị chặn sóng rồi. Đừng nói là điện thoại, cho dù là ông trời đến đây, cô cũng khó thoát khỏi. Quả nhiên là anh, Thịnh Thiên Kiêu. Tôi biết ngay mà, anh không dễ dàng bỏ qua như vậy đâu. Lần này, tìm thiếu chủ đến đây là muốn cùng cô bàn một giao dịch. Tôi muốn Hồng Điệp. Hồng Điệp là tổ chức diễm gia truyền nữ không truyền nam. Anh muốn kế thừa, trừ khi anh đi Thái Lan chuyển giới trước đi, rồi nhận tôi làm mẹ nuôi. Trong đầu cô toàn nghĩ những thứ gì vậy? Chẳng lẽ không có lựa chọn thứ ba sao? Ví dụ như tôi và cô gạo sống nấu thành cơm, cô chỉ có thể cưới vì có con. Như vậy thì sao? Tôi sẽ chiếm được ấn lạnh khống chế Hồng Điệp. Thịnh Thiên Kiêu, anh đừng quên, anh là người đã có vợ. Phu nhân của anh, Mộ Sở Sở, là đại tiểu thư của tập đoàn Mộ Thị. Nếu như anh phản bội cô ấy, anh sẽ mất đi tất cả sự ủng hộ của tập đoàn Mộ Thị. Thì sao chứ?
translated and narrated by M Media. Quản gia Chu, đây là làm gì vậy? Chị hàng nóng vào tôi, không sợ Cố Thành biết sẽ tức giận sao? Phiền thiếu phu nhân quay về phòng. Chỉ cần cô ngoan ngoãn lên giường với thiếu gia, tôi sẽ không bóp cò. Thật không ngờ, lão quản gia vì Cố Thành mà bận trước bận sau hơn 10 năm, lại là người của Thịnh Thiên Kiêu. Năm đó giúp Thịnh Thiên Kiêu hại Diêm Tâm, rồi giá họa cho Cố Thành, chính là ông đúng không? Sao cô biết được chuyện này? Là cậu chủ nhỏ nói cho cô biết sao? Tôi không chỉ biết, tôi còn biết. Nơi này là Thịnh Thiên Kiêu tặng cho vợ cũ của anh ta. Biệt thự của Diêm Tâm, đồn cảnh sát ở ngay cách đây 3 cây số. Thì sao chứ? Ở đây có thiết bị gây nhiễu tín hiệu. Điện thoại của cô không gọi được đâu. Không gọi được điện thoại di động. Tôi còn không gọi được điện thoại trong phòng sao? Mặc dù đây là điện thoại nội bộ, nhưng chỉ cần thêm tiền tố số đặc biệt là có thể dùng như điện thoại bình thường. Mà dãy số đó chính là ngày sinh của vợ cũ Thịnh Thiên Kiêu, Diêm Tâm. Tôi nói không sai chứ? Không thể nào. Biệt thự này rõ ràng sau khi đại thiếu phu nhân mất đã niêm phong rồi. Ngoài thiếu gia ra, hoàn toàn không có người ngoài nào đến. Sao cô biết được những thứ này? Rốt cuộc cô là ai? Thần Thái, không cần tìm nữa. Tôi ở biệt thự vùng ngoại ô. Đến đón tôi một chuyến. 7 năm không gặp. Chủ Sắc Vọng, ông đến tôi cũng không nhận ra nữa rồi. Lúc trước, cái tên khốn kiếp trói tôi lại nhét vào xe, chính là ông đúng không? Cô là Diêm Tâm sao? Cô không phải trầu trời rồi sao? Rốt cuộc, cô là người hay là ma? Tôi là người hay là ma? Ông không biết dùng mắt mà nhìn sao? Ông nói xem, nếu bây giờ tôi lấy mạng ông, rồi giá họa cho Thịnh Thiên Kiêu, chiêu này chắc ông quen thuộc lắm nhỉ? Năm đó, ông đã xử lý Diêm Tâm như vậy, rồi giá họa cho Cố Thành. Cầu xin cô tha cho tôi đi mà. Năm đó, tôi cũng chỉ là bị ma xui quỷ khiến mới dám ra tay với cô đại nhân đại lượng. Chủ Sắc Vọng, ông đây là tự tìm tử lộ. Nếu cô đã biết chân tướng rồi, vậy thì hôm nay cô cũng đừng mong sống sót rời khỏi cánh cửa này nữa. Chầu ông bà đi Diêm Tâm. Nhược Tuyết không sao chứ? Ông ta đã chầu trời rồi sao? Đừng sợ, an toàn rồi. Không ai còn dám làm hại em nữa. Bọn bắt cóc đã bị tiêu diệt, giải tán đội. Thiếu chủ, cô không sao chứ? Tôi không sao. Tôi sợ trên người cô ấy còn có vết thương khác. Đưa cô ấy đến bệnh viện. Những việc khác giao cho cậu. Vâng. Thiếu gia, ngài đã về. Nhược Tuyết bị thương rồi. Đi gọi bác sĩ gia đình. Vâng. Thịnh Thiên Kiêu không phải đã nói là phải lấy mạng Diễm Nhược Tuyết sao? Sao cô ta lại trở về mà không hề bị thương thế này? Chị dâu, thấy chúng em bình an trở về, có phải cảm thấy rất ngạc nhiên không? Sao có thể chứ? Chị chỉ là lo lắng cho các người thôi. Có phải bị thương ở đâu không? Có cần chị giúp em xem không? Sao em có thể bị thương được chứ? Điểm này chẳng phải chị rất rõ sao? Em đang nói cái gì vậy? Hôm nay chị luôn ở trong biệt thự, không hề ra ngoài. Làm sao chị biết các người đã xảy ra chuyện gì? Lén nói cho chị biết, Thịnh Thiên Kiêu bắt cóc em là để gạo nấu thành cơm với em. Chị nên cảm thấy may mắn vì em không sao. Nếu không, người phải cút khỏi Thịnh gia chính là chị đấy. Sao có thể chứ? Anh ta rõ ràng đã nói với tôi là sẽ lấy mạng cô. Tôi là vợ của anh ấy. Tôi còn sinh cho anh ấy một đứa con trai lớn. Không thể nhanh như vậy đã vứt bỏ tôi được. Chẳng qua chỉ là vứt vợ bỏ con thôi. Dù sao thì anh ta cũng đâu phải lần đầu làm chuyện này. Năm đó Diêm Tâm chẳng phải cũng bị đuổi khỏi Thịnh gia như vậy sao? Chẳng lẽ thư ký Mộ quên rồi sao? Đó là vì cả nhà họ Diêm đã bị kẻ thù diệt sạch từ lâu rồi. Diêm Tâm sao xứng ở lại nhà họ Thịnh chứ? Lén nói cho cô biết, Diêm Tâm đến chầu trời cũng sẽ không biết. Người ra tay với cha mẹ cô ta là do người chồng mà cô ta yêu nhất Thịnh Thiên Kiêu phái đi. Tôi đang nói đến Diêm Tâm. Cô kích động như vậy làm gì? Lẽ nào cô là Diêm Tâm sao? Muốn diệt Thịnh gia chúng tôi sao?
Đây thật sự là chuyện cười lớn nhất mà tôi từng nghe. Cô không sợ tôi đi báo cảnh sát sao? Được thôi, cô báo đi. Dù sao thì 7 năm cũng đã trôi qua rồi, chẳng có chứng cứ gì cả. Tôi xem cô lấy cái gì ra để chứng minh đến uy hiếp tôi. Chẳng phải chị muốn chứng cứ sao? Những thứ trong này đều là lấy từ chỗ quản gia Chu đó. Bên trong ghi lại toàn bộ các giao dịch giữa Thịnh gia và Mộ gia. Sao có thể đưa những thứ này cho cậu chứ? Chắc chắn là giả rồi. Không thể nào, nhất định là các người đang gạt tôi. Chị dâu, đừng giả ngốc. Anh cả đã bị bắt vào trong rồi. Nếu chị còn muốn sống sót thì hãy khai ra hết đám người ngu ngốc dưới trướng chị và những việc đã làm đi. Nếu không, chị sẽ giống như quản gia Chu thôi. Chị dâu đúng là không chịu được dọa mà. Quả nhiên là thứ bắt nạt kẻ yếu, sợ kẻ mạnh. Đưa cô ta vào đồn. Hãy để cô ta và Thịnh Thiên Kiêu ở cùng nhau. Đồ lừa đảo. Tôi tốn bao nhiêu tiền tìm người giúp anh bắt cóc Diễm Nhược Tuyết, vậy mà anh lại sau lưng tôi muốn ngủ với cô ta. Sao cô biết được? Còn dám thừa nhận nữa. Năm đó tôi vất vả lắm mới giúp anh loại trừ Diêm gia, giúp anh lấy được toàn bộ tài sản của Diêm Tâm, giúp anh trở thành tổng giám đốc của tập đoàn Thịnh Thế. Từng việc một, việc nào mà không phải tôi làm cho anh. Bây giờ anh dùng xong rồi muốn vứt bỏ tôi sao? Nằm mơ đi. Sợ sao? Tôi có gì phải sợ chứ? Tôi là con gái duy nhất của Mộ gia, dù là núi đao biển lửa họ cũng sẽ giữ tôi nguyên vẹn. Còn anh thì khác, một đứa con bị Thịnh gia vứt bỏ, ai sẽ cứu anh chứ? Không thể nào, cô không thể hại tôi. Năm đó mạo hiểm cứu tôi ra từ hiện trường vụ tai nạn xe. Cô yêu tôi như vậy, bây giờ nhìn tôi ngồi tù, cô sẽ không bỏ mặc tôi đâu nhỉ? Thịnh Thiên Kiêu, anh đúng là ngốc. Chúng ta đã đi đến bước đường này rồi. Anh sẽ không phải cho rằng người cứu anh năm đó là tôi đấy chứ? 7 năm trước, Diêm Tâm, người phụ nữ ngốc nghếch đó, vì cứu anh trong thời tiết sấm chớp đã mạo hiểm lao vào chiếc xe sắp nổ tung, lôi anh ra ngoài. Anh thì được cứu rồi, nhưng Diêm Tâm, con tiện nhân đó, lại bị bỏng trên diện rộng, suýt chút nữa không cứu được. Không thể nào. Người cứu tôi năm đó trên cổ đeo một miếng ngọc bội, tôi không thể nhớ nhầm được. Với năng lực của tôi, cướp một miếng ngọc bội không phải là chuyện khó. Tôi vốn còn tưởng rằng anh tỉnh dậy không thấy Diêm Tâm sẽ nghi ngờ tôi. Ai ngờ được, trong nửa tháng Diêm Tâm cấp cứu trong bệnh viện, anh lại không hề hỏi thăm cô ta một câu nào. Còn đối với ân nhân cứu mạng là tôi đây, tin tưởng tuyệt đối. Đồ đê tiện, mày dám lừa tao? Tao thật không ngờ mày lại là loại đàn bà lòng dạ độc ác như vậy. Chính mày đã hại Diêm Tâm. Thả tao ra. Mộ Sở Sở, tao muốn lấy mạng mày. Lúc thích tao, một tiếng Sở Sở bảo bối. Lúc không thích tao, một tiếng đồ đê tiện. Thịnh Thiên Kiêu, mày nên hiểu rõ, từ cái ngày mày cấu kết với tao, bắt đầu từ ngày đó, thanh kiếm của tao chính là lưỡi dao hai mặt. Tao sẽ đem tất cả những chuyện đã làm trong những năm qua đổ hết lên đầu mày. Dù sao mày cũng là chồng tao, chắc chắn sẽ rất sẵn lòng giúp tao gánh tội thay, đúng không? Mộ Sở Sở, đồ đàn bà hạ tiện thối tha. Đợi tao ra ngoài, tao nhất định sẽ lấy mạng mày. Nhẹ thôi, bây giờ thì biết đau rồi sao? Sáng sớm là ai liều mạng dùng hàng nóng chỉ vào quản gia Chu vậy? Theo như anh nói, em còn phải cảm ơn anh đấy. Đem Tô Tử Hàm bị thương vứt ở bệnh viện, chạy đến cứu em. Cô em gái tốt của anh sẽ không tức giận chứ? Em ghen sao? Không có. Em chỉ đang thực hiện trách nhiệm của một vị hôn thê thôi. Trai trên gái dưới cũng là đang thực hiện trách nhiệm của một vị hôn thê sao? Thiếu chủ, lúc thuộc hạ vào phòng bệnh, thấy Tô tiểu thư đang ôm công tử Cố Thành. Đừng dùng tay đã chạm vào Tô Tử Hàm chạm vào em. Anh chưa bao giờ để cô ta chạm vào anh. Ngay khi cô ta vừa tiếp cận anh đã đẩy cô ta ra rồi. Vậy mà cô ta còn hôn anh, không phải sao? Đó là do cô ta thừa lúc anh không chú ý. Sức lực giữa đàn ông và đàn bà vốn đã chênh lệch, huống chi cô ta còn là một bệnh nhân. Nếu không phải anh đứng sau giật dây, sao cô ta có thể ôm được anh? Nếu không phải là dựa đủ gần,
Sao cô ta có thể hôn được anh? The film was Nhược Tuyết, translated anh thật sự không kịp phản ứng. and narrated by M. Em nghe anh giải thích. Cố thiếu gia, em không phải là người dễ dãi. Anh muốn theo đuổi Tô tiểu thư, em không có ý kiến. Nhưng làm ơn anh, đừng làm bẩn mắt em. Đừng đi. Anh chưa bao giờ thích Tô Tử Hàm. Người anh thích chỉ có một mình em. Nhưng theo như em biết, Tô Tử Hàn là cháu gái bên nhà mẹ nuôi của anh, từ nhỏ đã cùng anh lớn lên bên nhau, thanh mai trúc mã. Nếu không phải em chen ngang một chân, vốn dĩ người đính hôn với anh, đáng lẽ là cô ta mới đúng. Em nghe được tin vịt từ đâu vậy? Anh từ nhỏ đã bị gửi nuôi ở Thịnh gia, là đứa con riêng, bị người người ghét bỏ. Tô Tử Hàm loại người trong đầu chỉ toàn trèo cao kết phượng, không bắt nạt anh là tốt lắm rồi. Sao có thể có quan hệ tốt với anh được? Vậy bây giờ, tại sao cô ta vẫn còn nhớ nhung anh, còn một tiếng Anh thành? Thật ghê tởm. Có lẽ cô ta thấy anh được Thịnh gia nhận về rồi, nên cô ta muốn mượn mối quan hệ này, cần quan được ban lộc. Nhưng cô ta không biết, vầng trăng sáng này của anh đã bị em hái rồi. Thiếu chủ, thiếu chủ thứ tội. Ồn ào như vậy, chuyện gì vậy? Không thấy bổn thiếu chủ đang bận sao? Thiếu chủ thứ tội. Nhưng quả thật, có một chuyện gấp. Có chuyện gì gấp? Không thể đợi 2 phút nữa rồi nói sao? Ra ngoài. Cứ để anh ta nói đi. Nói xong chúng ta lại tiếp tục. Sắc đẹp làm hại người. Nói đi. Thịnh Thiên Kiêu đã quyên sinh bằng thuốc độc trong tù. Cái gì? Bác sĩ, anh ta sao rồi? Lúc phát hiện thì đã quá muộn rồi. Tuy rằng đã cứu sống lại được, nhưng rất có thể sẽ trở thành người thực vật, không bao giờ tỉnh lại được nữa. Thịnh Thiên Kiêu tuyệt đối không thể làm ra hành vi tự kết liễu bằng thuốc độc như vậy. Chỉ có khả năng là có người muốn xử người diệt khẩu. Bảo phòng xét nghiệm, đi điều tra xem loại thuốc độc và nguồn gốc. Không cần tra nữa, cái lọ đựng thuốc độc đã tìm thấy rồi, ngay trong phòng ngủ của Diễm tiểu thư, ở trong ngăn kéo. Tôi không diệt anh ta. Chứng cứ rành rành, tăng chứng vật chứng đầy đủ. Diễm tiểu thư, cô còn gì để nói nữa? Đây chẳng phải là cái lọ tôi đựng nước hoa hồng sao? Loại đàn bà tâm địa độc ác như cô, vì muốn có được tài sản Thịnh gia chúng tôi, để con trai tôi ngồi tù, còn cho nó uống thuốc độc. Tôi muốn cô diệt người thì phải đền mạng. Bà già thối tha, không được đánh chị Nhược Tuyết. Sáng nay, Nhược Tuyết luôn ở cùng với con có thể chứng minh cô ấy vô tội. Anh không phải đi đón bọn trẻ sao? Sao lại đến bệnh viện rồi? Sợ em xảy ra chuyện nên anh đến ngay. Em yên tâm, có anh ở đây, xem ai dám động vào em. Tiểu Thanh, mau thả cô ấy ra, chính là người đàn bà này muốn hại anh trai con. Mau báo cảnh sát, bắt con mụ độc ác tội ác tày trời này cho tôi. Thịnh Ái Quốc, đừng trách tôi không nhắc nhở ông. Tôi chính là thiếu chủ của Hồng Điệp. Loại người như ông, không nói 2 lời đã báo cảnh sát bắt người loạn xạ. Nếu như sau này tôi được phán vô tội, cái giá phải trả khi đắc tội với Hồng Điệp, ông gánh nổi không? Phải biết rằng kẻ thù của Hồng Điệp nhiều vô kể, trong đó không có một ai còn sống đâu. Lẽ nào cô muốn cậy thế nhà lớn, ỷ mạnh hiếp yếu sao? Cô lấy mạng con trai tôi, tăng chứng vật chứng đầy đủ, còn muốn dùng quyền thế áp chế chúng tôi sao? Tôi nói cho cô biết con danh kia, tôi mặc kệ cô Hồng Điệp hay Hắc Điệp gì đó, Thịnh gia chúng tôi không sợ cô. Nếu đã không sợ rồi, vậy thì các người run cái gì? Là điều hòa ở đây độ lạnh quá thấp, hay là bị tôi dọa sợ rồi? Ba mẹ, đừng sợ, đừng thấy bây giờ cô ta ra vẻ ta đây. Con đã bảo người nhà mộ điều tra rồi. Diễm Nhược Tuyết thật sự từ 7 năm trước đã mất rồi. Vị trước mắt chúng ta đây là đồ giả mạo. Cái gì? 7 năm trước, Hồng Điệp thiếu chủ Diễm Nhược Tuyết bị kẻ thù làm bị thương, mất ngay tại chỗ. Ngay cả giấy chứng tử cũng có. Cô lấy gì chứng minh thân phận của mình? Chẳng lẽ cô không biết Hồng Điệp phu nhân ghét nhất người khác lấy danh nghĩa của cô ấy làm việc? Cô thích mạo danh thế này, không muốn sống nữa sao? Chỉ trong một ngày ngắn ngủi, vậy mà có thể tra ra được nhiều thứ như vậy. Thực lực của nhà mộ quả nhiên không thể xem thường. Nhưng dựa vào đâu mà cô cảm thấy tôi không phải là Diễm Nhược Tuyết thật? Vậy cô lại dựa vào đâu mà nói người của Hồng Điệp tôi sẽ để cho cô sống yên ổn trên đời này sao?
Diễm Nhược Tuyết, cô dám uy hiếp tôi sao? Mộ Sở Sở. Cố Thành, chị đã nói rồi. Diễm Nhược Tuyết thật sự 7 năm trước đã mất rồi. Cô ta đang lợi dụng em. Tại sao em còn bảo vệ cô ta? Không sai. Chẳng lẽ con muốn vì con tiện nhân thân phận không rõ này mà vứt bỏ ta và ba con sao? Còn cả những người đã vất vả nuôi con lớn sao? Còn không mau đến chỗ ba con đi, đuổi con tiện nhân này ra ngoài cho ta. Em không phải là Diễm Nhược Tuyết thật, đúng không? Em có thể giải thích. Sự việc không phải như những gì họ nói. Ra ngoài. Đừng chạm vào tôi. Anh không tin tôi. Vừa nãy không phải còn dương dương tự đắc lắm sao? Bây giờ biết rồi. Muộn rồi. Người đâu? Đưa con tiện nhân mạo danh này ra ngoài ngồi tù. Bà ơi, chị Nhược Tuyết tốt như vậy, sao có thể diệt người chứ? Mau cứu chị ấy đi. Tiểu Mãn không muốn chị ấy bị bắt đi. Sau này con nhất định sẽ nghe lời, là một đứa trẻ ngoan. Xin ba đừng đuổi chị ấy đi. Đừng để tôi phải nói lần thứ hai. Ra ngoài. Không phải con thích cô ta sao? Vậy con cùng cô ta ra ngoài đi. Cố Thành, anh không tin em thì thôi đi. Tiểu Mãn là con trai ruột của anh vì đuổi em đi, đến con trai cũng không cần nữa sao? Ra ngoài, bây giờ tôi không muốn nhìn thấy em nữa. Tốt lắm, cuộc hôn nhân của chúng ta từ bây giờ chính thức kết thúc. Tiểu Mãn, tôi sẽ mang đi. Dù sao anh cũng không cần đứa con này. Vừa hay, tôi sẽ tìm cho nó một người ba mới. Cô dám? Chúng tôi tự mình đi. Phu nhân, xin dừng bước. Hôn ước đã kết thúc rồi. Từ nay về sau, tôi không còn là phu nhân của các người nữa. Thiếu gia, sợ cô không vui, muốn tôi dẫn cô đi ăn chút gì ngon. Đây đều là thẻ của thiếu gia. Cô muốn dùng cái nào thì dùng cái đó. Nếu như thích tất cả, có thể lấy đi tất cả. Trước mặt mọi người đuổi tôi đi, lại phái thủ hạ cố ý lấy lòng. Đánh một cái tát, lại cho một viên kẹo. Cậu xem tôi giống kẻ ngốc sao? Tránh ra. Chúng ta đi. Tiểu Thanh, em cứ vậy mà để cô ta đi sao? Cô ta chính là hung thủ hại người đấy. Các người còn không mau đuổi theo. Dạ, đứng lại hết. Ai cho phép các người đi? Ý của em là gì? Chẳng lẽ em muốn bao che cho con tiện nhân đó? Tắt miệng. Sao? Còn muốn bản thiếu gia đích thân làm mẫu? Đi theo chủ quản gia lâu như vậy, chẳng lẽ không biết tôi là ai sao? Nhưng mà đây là lệnh của đại thiếu phu nhân. Bổn thiếu gia ghét nhất là cún không nghe lời. Đạo lý này bây giờ cậu đã hiểu chưa? Hiểu rồi, thiếu gia nhỏ tha mạng. Còn cậu thì sao? Tiểu nhân đã hiểu. Các người muốn làm gì? Buông tôi ra. Chỉ có 4 cái thôi sao? Quá ít. Cô ta vừa rồi đã nói xấu vợ tôi bao nhiêu câu. Tôi sẽ khiến trên mặt cô ta có bấy nhiêu cái tát. Chẳng phải cậu đã đuổi cô ta đi rồi sao? Tại sao còn đánh tôi? Đuổi cô ấy đi là không muốn để cô ấy nhìn thấy cảnh tượng này. Dù sao thì cô ấy còn chưa ăn tối. Nếu như bị dọa đến mất cảm giác thèm ăn, vậy thì phải làm sao đây? Đi nói với Mộ gia, đại tiểu thư của bọn họ bị tôi giữ lại rồi. Nếu như Nhược Tuyết nhà chúng tôi thiếu đi một sợi tóc, tôi sẽ lấy mạng của Mộ Sở Sở. Cố Thành, Mộ Sở Sở dù sao cũng là con dâu Thịnh gia chúng ta cưới hỏi đàng hoàng, còn lại vì một người phụ nữ bên ngoài đối xử với nó như vậy. Tại sao con lại làm như vậy? Bọn họ không hiểu. Chẳng lẽ đến giờ bà vẫn không hiểu sao? Ba thân yêu của con, hay là nói con nên gọi ba là chồng trước của Cố Chỉ Nhược? Chẳng lẽ những chuyện năm đó con đều nhớ cả rồi sao? 20 năm trước Lý Bình là tình nhân của tôi thì sao? Người đàn ông nào mà không có 3 thê 4 thiếp dám làm ầm ĩ trước mặt người ngoài? Cô không muốn sống nữa hả? Ba, con xin ba đừng đánh mẹ nữa. Cút đi. Bị đánh có cảm giác thế nào? Người ba thân yêu của con, ông ấy là ba của cậu đó. Ông ấy vất vả nhặt cậu từ bên ngoài về, nuôi nấng lớn như vậy, sao cậu có thể động tay với ông ấy? Nhặt về nuôi báo oán. Lý Bình, năm đó bà quyến rũ ba tôi lúc ngoại tình trong hôn nhân, không tìm hiểu được vợ con trông như thế nào.
Hay là nói, chỉ cần là đàn ông đã kết hôn, đều có thể. Không biết nhục sao? Sao mày biết? Mày là đứa bé năm đó. Không thể nào, Ái Quốc rõ ràng nói với tao. Anh ta đã xử lý mày rồi. Không phải anh nói đã xử lý con tiện nhân đó, cả cái thứ con hoang đó rồi sao? Tại sao nó còn sống? Không phải anh nói chỉ sinh con với em thôi sao? Tại sao anh lại như vậy? Anh cũng không muốn mà. Thừa nhận mình có bệnh khó vậy sao? Ba tôi ở bên ngoài lăng nhăng mắc bệnh. Đứa con sinh ra, không dị dạng thì cũng mất. Để khiến bà không nghi ngờ, lần nào ông ta cũng cho bà uống thuốc, sau đó tìm những người đàn ông khác nhau để tránh tin tức bị lộ. Ông ta còn chụp không ít ảnh. Muốn xem không? Tôi không xem. Tôi không tin. Bà thật sự không muốn biết sao? Thịnh Thiên Kiêu, cha của hắn là ai sao? Là quản gia Chu đã mất rồi. Tôi còn thắc mắc sao ông ta lại vì Thịnh Thiên Kiêu mà tận tụy như vậy. Hóa ra là ông ta ngủ với bà. Cút đi. Tao muốn lấy mạng mày, thằng cún này. Thế nào? Lần này hiểu chưa? Đại tẩu, Thịnh Thiên Kiêu mới là nghiệp chủng của Thịnh gia, còn tôi mới là thiếu gia thật sự của Thịnh gia. Cảm giác bàn tính lật kèo thế nào? Các người, tôi sẽ không tha cho một ai đâu. Đưa cô ta về, trông coi cẩn thận. Diễm Nhược Tuyết đâu? Không phải đã bảo cậu bằng mọi giá phải ngăn cản cô ấy sao? Phu nhân, tức giận quá, đã dẫn theo thiếu gia Tiểu Mãn đi rồi. Tiểu nhân, không ngăn được. Cô ấy đang ở đâu? Tôi đi đón cô ấy. Phu nhân, cô ấy đang ở hộp đêm cùng Thẩm Nam Tinh. Cái gì? Anh, đây làm cái gì vậy? Chúc mừng em và Cố Thành chia tay. Tiểu Mãn vẫn còn ở nhà, em phải về dỗ nó ngủ. Đó là con của Cố Thành, dựa vào đâu mà để em dỗ? Chẳng lẽ em vẫn còn tình cảm với anh ta sao? Không phải, chúng em đã chia tay rồi. Vậy thì tối nay, hãy ở đây tận hưởng cho thật tốt. Lựa chọn người vừa sạch sẽ, vừa cao quý nhất cho em. Ở đây, ai mà chẳng hơn Cố Thành. Em gái muốn chọn nam nhân thì cứ chọn ở đây đi. Mất Cố Thành rồi, em vẫn còn rất nhiều người khác. Gọi hết mấy người đẹp trai nhất ở đây ra đây cho tôi. Tối nay sẽ giúp em gái tôi chọn. Cậu chủ nhỏ bớt giận. Phu nhân, có lẽ chỉ là tụ tập với bạn bè thôi. Tụ tập không đi nhà hàng lại đến Mị Sắc. Người đứng đắn ai lại đến những chỗ đó chứ? Thiếu phu nhân, có lẽ chỉ là đi giải tỏa bớt thôi. Cầm miệng. Lái xe, đến Mị Sắc. Vâng. Cô Nhược Tuyết, có muốn ăn một quả hồng nhỏ không? Không cần đâu, cảm ơn, để tôi tự làm. Chị không thích em phục vụ, em sẽ bị trừ tiền đó. Thương em đi mà. Ăn một miếng đi. Xin lỗi, chỗ của chúng tôi chỉ nhận đặt trước. Nơi này là sản nghiệp của Thịnh đại thiếu gia, mà bây giờ Thịnh đại thiếu gia đang bị thương nặng. Đây là ai? Chắc không cần tôi phải nói nhiều nữa chứ. Chào Cố Thành thiếu gia. Không. Chào Cố tổng. Đưa tôi đi gặp Diễm Nhược Tuyết. Vâng. Đợi đã. Đến biệt thự Diễm Nhược Tuyết. Đón Tiểu Mãn qua đây. Tối muộn rồi còn đến cái chỗ này lêu lổng, để tôi cho Tiểu Mãn xem cái chị Nhược Tuyết mà nó thích rốt cuộc là cái dạng gì. Cái kiểu như bây giờ của cậu khác gì mấy bà phi tần thời xưa tranh sủng đâu. Cầm miệng. Bảo bối muốn uống rượu hả? Không cần đâu, cảm ơn. Muốn sở thử một chút sao? Tiểu thư, đừng căng thẳng, Thẩm thiếu gia đã dặn dò rồi. Cô là em gái của cậu ấy, để chúng tôi chăm sóc tốt cho cô. Diễm Nhược Tuyết, buông cô ấy ra. Tiểu Mãn, sao con lại đến đây? Chị Nhược Tuyết, ba nói chị không cần Tiểu Mãn nữa. Tiểu Mãn buồn lắm. Tiểu Mãn, sao ta lại không cần con chứ? Tôi vất vả lắm mới dỗ được Tiểu Mãn ngủ rồi, anh lại lôi nó dậy làm gì? Không lôi nó dậy thì làm sao nó thấy được cái cảnh cô ôm trai thế này? Ngay trước mặt con trẻ, anh đừng có nói bậy. Anh có còn ra dáng của một người làm ba không? Đừng làm hư trẻ con. Rõ ràng là em bỏ rơi anh trước, còn nói hủy hôn trước mặt Tiểu Mãn. Bây giờ lại ở cùng với đám đàn ông này. Rốt cuộc là ai làm hư trẻ con? Anh đang trách em hủy hôn sao?
Lời của bố mẹ sao có thể nói hủy là hủy được? Người đuổi em ra ngoài trước mặt mọi người là anh, bây giờ kêu em quay lại cũng là anh, gọi thì đến, đuổi thì đi. Anh coi Diễm Nhược Tuyết em là cái gì? Cún sao? Anh làm vậy là để bảo vệ em. Mộ gia đã công khai thân phận của em rồi. Bây giờ cả Bắc Thành đều biết em không phải là Hồng Điệp thiếu chủ thật sự. Nếu anh không đuổi em đi, chẳng lẽ phải tận mắt chứng kiến em bị bọn họ bắt đi sao? Mau gọi người tới. Người thực vật ở giường số 1 tỉnh rồi. Translated and narrated by M Media. Mộ Sở Sở, đồ phụ nữ độc ác. Nếu không phải nghe lời quỷ quái của cô, tôi đã không hại Diêm Tâm. Lẽ ra tôi đã có một cuộc hôn nhân hạnh phúc, đều tại con tiện nhân như cô. Mộ Sở Sở, tôi muốn cô vì Diêm Tâm đền mạng. Thiên Kiêu, con tỉnh rồi sao? Mẹ, là Mộ Sở Sở làm. Con tiện nhân này, đợi khi con trở về Thịnh gia, con nhất định sẽ lấy mạng cô ta. Con trai, chúng ta không về được Thịnh gia nữa rồi. Cái lão già kia của con không cần chúng ta nữa rồi. Mẹ, bây giờ chỉ còn lại có con thôi. Mẹ, khoảng thời gian con hôn mê đã xảy ra chuyện gì vậy? Mẹ kể cho con nghe đi, mẹ. Các người lui xuống hết đi. Mẹ nuôi, đây là Cố Thành của con. Chỉ là một người bạn bình thường thôi. Không phải. Người năm đó liên hôn với Thịnh gia là con gái ruột của ta. Con bé đó không còn nữa rồi. Hôn ước này đương nhiên bị hủy bỏ. Bây giờ con là con dâu do Thẩm gia chỉ định, tuyệt đối không được nhắc đến người đàn ông khác nữa. Nhưng con và Thẩm Nam Tinh thật sự chỉ là tình cảm anh em thôi. Như vậy còn tốt hơn. 7 năm trước, con trọng sinh vào thân thể của con gái ta, đã phải chịu bao nhiêu khổ sở, nhìn mà đau lòng. Giờ có thể gả vào nhà Thẩm, danh chính ngôn thuận làm đại thiếu phu nhân, so với cái loại con riêng không lên mặt bàn này, mạnh hơn nhiều. Nhưng con căn bản không thích Thẩm Nam Tinh. Ta không quan tâm. Một người đàn ông độc thân mang theo một đứa con, là ly hôn hay góa vợ, thật là xui xẻo. Sao không nói gì vậy? Lẽ nào cũng giống như lão già vô dụng kia của con, có ý kiến với bà già này sao? Bẩm báo Hồng Điệp phu nhân, ta vừa độc thân lại vừa góa vợ. Vậy con dựa vào cái gì mà cảm thấy ta sẽ gả con gái cho con? Dựa vào mặt dày của con sao? Mẹ, con đừng quản. Bởi vì con trai con thích Nhược Tuyết, con cũng thích. Ta thấy con chính là dùng con của người khác để lừa hôn con gái ta. Nói cho con biết, trừ khi con đem đứa bé này đưa đến chỗ mẹ ruột của nó, nếu không, ta sẽ không để con tới gần con gái ta nửa bước. Thiếu chủ Hồng Điệp chúng tôi tuyệt đối sẽ không nuôi con cho người khác. Tiểu Mãn không có mẹ. Ý gì? Mẹ của Tiểu Mãn đã mất trong một vụ hỏa hoạn 7 năm trước. Mất rồi sao? Sao con không nói sớm? Nói những điều này trước mặt con trẻ thật không hay. Lại đây, thằng nhóc thối tha. Lại đây, để bà ôm nào. Con muốn để chị Nhược Tuyết ôm cơ, không thèm ôm bà. Không ôm thì không ôm, ai thèm chứ. Con lại đây, ta có chuyện muốn nói với con. Đi đi. Mẹ của đứa bé này tên là gì? Là tiểu thư nhà nào? Mẹ của đứa bé này là đại tiểu thư nhà Diêm, Diêm Tâm. Cái gì? Ba nói với con, mẹ con đặc biệt thích giấu dương báu trong tủ. Chị Nhược Tuyết, chị có thích không? Khéo quá, mẹ cũng thích. Con xem, cái tủ phía trước kia, biết đâu bên trong có dương báu đó. Con mau đi đi. Ở đây thật sự có một cái dương nè.
Chị Nhược Tuyết, em có thể mở ra xem không? Đương nhiên là được, mẹ đi lấy chìa khóa cho con. Sao anh tỉnh rồi? Xem ra thiếu chủ không hy vọng tôi tỉnh lại nhỉ. Cũng không biết trước đây đã làm chuyện gì, đắc tội thiếu chủ rồi, khiến thiếu chủ nhìn tôi như vậy. Có chuyện gì thì nói đi. Anh đến đây làm gì? Anh ta sẽ không đoán ra tôi là Diêm Tâm cố ý đến để báo thù tôi chứ? Không thể nào. Chuyện này trong đời thực quá mức hoang đường, không thể có ai đoán ra được. Diêm Nhược Tuyết, tôi muốn nói chuyện với cô về một giao dịch. Tôi muốn xử lý một người. Ai? Mộ Sở Sở. Không ngờ tới thiếu gia thịnh đại tình sâu, cũng có một ngày đại nghĩa diệt thân. Quả nhiên cún không chừa được phân. Người phụ nữ đẹp đến đâu, trong mắt anh ta cũng chỉ là công cụ đổ tội. Năm đó tôi trốn không thoát, bây giờ Mộ Sở Sở cũng trốn không thoát. Đây là ảnh của mẹ em. Chị Nhược Tuyết, sao chị lại có ảnh của mẹ em? Diêm Tâm, thật sự là cô. Tôi biết ngay là cô chưa trầu ông bà. Tâm tâm của tôi còn sống. Ảnh từ đâu ra? Tôi không biết. Em không sao chứ? May mà anh tới kịp, nếu không lại bị thằng điên này xử thêm lần nữa. Thật xui xẻo. Em cứ ở đây nghỉ ngơi cho khỏe. Anh đi gọi bác sĩ, giúp em kiểm tra kỹ càng. Anh, bây giờ Thịnh Thiên Kiêu trong tay có ảnh của em. Trước kia, những thứ trong hộp đó anh ta đều thấy hết rồi. Anh nói xem, anh ta có đoán ra thân phận của em không? Sao? Còn vương vấn cái thứ đáng ghét đó sao? Không, em muốn anh ta trả giá bằng huyết. Năm đó, chính là vì em biết quá nhiều chuyện của anh ta, cơ mật thương mại. Nếu như, theo tính cách của anh ta, nếu biết em còn sống, chắc chắn khó thoát khỏi lộ tử. Nếu em sợ hãi, vậy thì gả cho anh đi. Anh và Thẩm gia sau lưng anh sẽ luôn bảo vệ em. Em vẫn luôn chỉ coi anh là anh trai thôi. Nhưng anh không có. Anh trai, đừng gọi anh như vậy. Anh không muốn làm anh của em. Anh muốn làm người đàn ông của em. Em tưởng anh không dám, phải không? Trước kia, đối với em dịu dàng như vậy chỉ là sợ hù dọa em thôi. Đã đến nước này rồi, anh cũng không cần phải khách khí nữa. Diêm Tâm, sao em lại đối xử với anh như vậy? Tiểu Mãn đã 7 tuổi rồi. Xin lỗi. Cố thiếu gia, Diêm Tâm đã mất rồi. Bây giờ, người phụ nữ này tên là Diễm Nhược Tuyết. Cô ấy là người của Thẩm gia chúng tôi. Anh lấy cái gì mà tranh với tôi? Dựa vào tôi là ba của con cô ấy. Thẩm Nam Tinh, anh không phải rất yêu cô ấy sao? Vậy lúc cô ấy bị hạ thuốc, anh ở đâu? Lúc cô ấy sinh con, anh lại ở đâu? Lúc cô ấy bị người khác hại, anh lại ở đâu? Tôi tận mắt nhìn cô ấy gả cho người khác, nhìn cô ấy bị ruồng bỏ, nhìn cô ấy bị hãm hại. Tôi luôn ở bên cạnh cô ấy. Khi cô ấy đau khổ, tôi cùng cô ấy chịu đựng nỗi đau. Khi cô ấy vui vẻ, tôi cùng cô ấy tận hưởng niềm vui. Nếu không phải vì Tiểu Mãn, tôi hận không thể cùng cô ấy đi chầu trời. Còn anh, Thẩm Nam Tinh, anh thì sao? Anh đã làm gì? Anh dựa vào cái gì mà nói yêu cô ấy? Anh không xứng. Tiểu Thanh, đừng nói nữa, em sẽ đau lòng. Cố Thanh, bắt đầu từ bây giờ, chúng ta cạnh tranh công bằng. Thật sao? Vậy thì anh phải sinh cho cô ấy một đứa con trước đã. Nếu không, tôi sợ rằng tôi, cha nhờ con mà được vinh hiển, anh không so được đâu. Em tự ở đây đi, vậy không làm phiền em nghỉ ngơi nữa. Cố Thanh, anh vẫn còn oán hận em sao? Sao anh dám chứ? Dù sao em cũng là thiếu chủ Hồng Điệp, không phải là Thịnh gia nhỏ bé của chúng tôi có thể đắc tội được. Buông ra. Cố Thanh, chúng ta nói chuyện đi, nữ trên nam dưới. Đây là cái gọi là nói chuyện mà em nói sao? Đừng làm loạn. Trước đây em không biết Tiểu Mãn còn sống, bây giờ em biết rồi. Em sẽ bù đắp cho các người thật tốt. Anh nuôi Tiểu Mãn 7 năm, một tay anh chăm sóc nó lớn lên. Ở Thịnh gia, anh luôn bị người khác kiềm chế. Anh phải nhìn sắc mặt của tất cả mọi người. Còn em thì sao? Em là thiếu chủ quang minh lỗi lạc của Hồng Điệp.
Em là Thiên Kim tiểu thư, được Thẩm gia nhận nuôi. Em làm sao nhớ được, đã vất vả sinh ra Tiểu Mãn. Sao tôi có thể dễ dàng quên như vậy? Xin lỗi. Em không biết Tiểu Mãn còn sống. Em không biết đêm đó là anh. Yên tâm đi, bây giờ em biết rồi. Em nhất định sẽ bù đắp cho các người. Anh không cần sự bù đắp của em. Anh chỉ cần em. Chờ một chút. Chờ gì? Tối nay em chỉ có thể nghe theo anh. Cố Thành, anh làm gì vậy? Chị ơi, còn có chuyện đó. Không được, tuyệt đối không được. Hôm nay là gia yến của Thịnh gia. Anh muốn cho tất cả mọi người đều biết em là người phụ nữ của anh. Bắt đầu từ hôm nay, tôi sẽ trở thành tân tổng tài của tập đoàn Thịnh Thế. Mà vị hôn thê của tôi, Diễm Nhược Tuyết, sẽ trở thành bạn đời duy nhất của tôi. Cố Thành, chẳng lẽ cậu không biết sao? Trùng hôn là phạm pháp đấy. Cái gì? Cố Thành thiếu gia không phải lần đầu kết hôn sao? Chẳng lẽ là vị hôn thê của anh ta? Cố Thành thiếu gia không phải có một đứa con trai sao? Lẽ nào là vợ trước tìm tới cửa rồi? Cố Thành, tôi khuyên cậu mau chóng trả Diêm Tâm và Tiểu Mãn cho tôi, nếu không tôi sẽ cho cậu nếm thử cái gì gọi là hối hận không kịp. Sau điều tra của tôi, Diễm Nhược Tuyết chính là người vợ 7 năm trước đã mất tích trong vụ hỏa hoạn. Diêm Tâm, đây là giấy đăng ký kết hôn của chúng tôi vẫn chưa làm thủ tục ly hôn. Vậy nên nói, Diêm Tâm hiện tại vẫn là vợ của tôi. Mong em trai đừng làm ô uế cô ấy. Cái gì? Diễm Nhược Tuyết lại chính là Diêm Tâm? Cố Thành và Diễm Nhược Tuyết trước đây không phải đã đính hôn rồi sao? Hóa ra hai người bọn họ sớm đã ở cùng một rộp. Thật là một đôi cha nam tiện nữ, một kẻ độc ác, một kẻ hạ tiện. Nghe thấy không, em trai yêu quý của tôi? Nếu như em còn không trả Diêm Tâm lại cho tôi, cái danh cha nam này chắc gì em đã gánh nổi đâu nhỉ? Hay là nói em muốn để Tiểu Mãn trở thành kẻ mang tai tiếng khắp nơi sao? Thịnh Thiên Kiêu, đồ bại hoại. Các người dừng tay. Bây giờ kho huyết đang cạn kiệt, phu nhân rất cần truyền huyết. Các người có quen ai có nhóm huyết này không? Tôi có cùng nhóm máu với cô ấy. Tôi có thể. Anh. Cố Thành, đi liên hệ Mộ Sở Sở, bảo cô ta đem con cún điên Thịnh Thiên Kiêu kia đi liền cho em. Em không muốn nhìn thấy anh ta. Được, bác sĩ, cầu xin anh cứu lấy nó. Nhóm huyết của đứa bé này giống hệt với một bệnh nhân vừa rồi của chúng tôi. Chỉ còn lại một túi máu cuối cùng, ưu tiên người đến trước. Nếu như cô muốn dùng thì đi cầu xin bọn họ đi. Tôi đi ngay. Cầu xin cô cứu lấy con trai tôi. Chỉ còn lại một túi máu cuối cùng. Nó sắp mất mạng rồi. Nó mới có 5 tuổi. Nhưng bệnh nhân của chúng tôi đã ở trong phòng phẫu thuật rồi. Túi huyết này phải dành cho cô ấy. Không được, đây là con trai tôi. Các người nhất định phải cứu nó. Mộ Sở Sở, sao cô lại ở đây? Mộ Sở Sở ở trong tù không phải rất lợi hại sao? Sao bây giờ lại quỳ xuống cầu xin tôi rồi? Thịnh Thiên Kiêu, con trai của chúng ta bị cún hoang cắn vào bụng. Nếu như không có huyết nó sẽ mất mạng. Anh biết không? Con trai của chúng ta kết hôn 5 năm rồi. Cô giao con trai cho bảo mẫu. Từ trước đến nay, đến cả mặt mũi con trai như thế nào cô còn không biết đúng không? Bây giờ lại nói với tôi là con trai cần huyết. Cô lừa ai vậy? Thịnh Thiên Kiêu, tôi không lừa anh. Tôi việc gì phải lấy mạng của con trai tôi ra để lừa anh? Sao anh có thể đem máu cứu mạng của con trai tôi đem cho Diễm Nhược Tuyết chứ? Anh biết không, anh trả lại cho tôi. Con trai của chúng ta vẫn đang chờ huyết cứu mạng. Coi như tôi xin anh đó. Trả lại cho tôi. Tôi xin anh đó. Mộ tiểu thư, chúng tôi đã cố hết sức rồi. Cái gì? Cô nói gì? Mộ Sở Sở, đừng có ở đó mà giả tạo nữa. Tôi ghét nhất loại phụ nữ như cô. Giờ nghĩ lại, cô thật sự là không bằng Diêm Tâm năm đó. Sao tôi lại có thể yêu loại phụ nữ như cô chứ? Thịnh Thiên Kiêu, anh dám cướp huyết cứu mạng của con trai tôi cho Diễm Nhược Tuyết. Anh biết không, con trai tôi mất mạng rồi. Nó mất ngay ngày sinh nhật của nó. Mất dưới miệng một đám chó hoang. Tôi lấy mạng anh. Tôi muốn lấy mạng anh. Giết người rồi. Mau gọi bác sĩ.
Mau báo cảnh sát đi. Cẩn thận, đừng đụng vào vết thương. Bên trong có chuyện gì vậy? Có cần đi xem không? Đến lúc nào rồi? Em còn nghĩ đến việc quan tâm người khác. Sao em không tự hỏi bản thân mình đi? Vết thương sâu như vậy, mảnh thủy tinh sắp đâm vào bụng rồi. Nếu không lấy ra sẽ nguy hiểm đó. Em đã hỏi bác sĩ rồi. Em nghe bác sĩ nói ở phòng cấp cứu có một đứa trẻ tình huống nguy kịch cần truyền huyết. Em đã đưa túi máu của mình cho nó. Dù sao thì chúng ta cũng là bậc cha mẹ mà. Làm cha làm mẹ, sợ nhất là con cái gặp chuyện, thông cảm cho đi. Vậy còn em thì sao? Lỡ như em, vậy anh và Tiểu Mãn làm sao? Yên tâm, em đã bảo thần Thái gọi điện thoại đi điều huyết từ tỉnh ngoài rồi. Chậm nhất là ngày mai sẽ có. Dù sao thì tôi cũng đã trầu trời một lần rồi, cũng không sợ nữa. Em đừng nói vậy. Trước đây sao em không phát hiện anh lại miết ướt như vậy chứ? Em đang chê anh đó hả? Không chê, rất thích. Thiếu chủ không xong rồi. Thuộc hạ vừa ở phòng cấp cứu thấy Mộ Sở Sở cho Thịnh Thiên Kiêu một nhát. Bây giờ đây là người không xong rồi. Cái gì? Không thể để anh ta trầu trời. Chứng cứ năm đó anh ta hại 30 người nhà họ Diêm mất mạng còn chưa điều tra rõ ràng. Bây giờ anh ta tuyệt đối không thể mất mạng. Diêm Tâm, tôi biết ngay là cô vẫn còn nhớ đến tôi mà. Bây giờ tôi đã biết hết rồi. Năm đó đều là do Mộ Sở Sở hại tôi không nên nghe lời Mộ Sở Sở bỏ rơi cô. Bây giờ tôi nói những điều này không muộn chứ? Câm miệng, tôi không muốn nghe. Tâm Tâm, năm đó là tôi sai rồi. Tôi không đáng sống. Năm đó tôi không nên hại em. Anh thật lòng muốn trầu trời sao? Anh còn nhớ năm đó anh đã cùng Mộ Sở Sở lấy mạng tôi và người nhà tôi như thế nào không? Đừng nhắc đến những chuyện này nữa. Bắt đầu lại nhé, được không? Bà đây hỏi mày, năm đó đã lấy mạng 30 người nhà họ Diêm như thế nào? Mày không hiểu tiếng người hả? Nói đi. Chúng ta quên nó đi được không? Bắt đầu lại nhé, không được sao? Năm đó là anh ngoại tình trước. Cũng là anh nói anh sẽ không hối hận. Từ khi anh lên kế hoạch muốn lấy mạng tôi và gia đình tôi thì đáng lẽ đã phải biết rằng cả đời này giữa tôi và anh không đội trời chung. Là anh sai rồi. Em cho anh thêm một cơ hội nữa, có được không? Năm đó anh không nên đối xử với em như vậy. Vợ, em cho anh thêm một cơ hội nữa có được không? Thật sao, nếu bây giờ tôi tha thứ cho anh thì người phụ nữ sau lưng anh, người mà anh luôn miệng nói sẽ ở bên cô ta cả đời, là Mộ Sở Sở, sau này sẽ ra sao? Sở Sở, tất cả mọi chuyện đều là lỗi của tôi, không liên quan đến Diễm Nhược Tuyết. Cô có gì thì cứ nhằm vào tôi. Anh xem, anh ngay cả một Mộ Sở Sở cũng không giải quyết được thì lấy tư cách gì mà ở đây nói với tôi cái gì mà bắt đầu lại? Mộ Sở Sở, đừng trách tôi tàn nhẫn. Trên người cô và Thịnh Thiên Kiêu gánh bao nhiêu mạng người, tôi sẽ không bỏ qua một ai đâu. Tâm Tâm, em cho anh thêm chút thời gian nữa đi, anh nhất định sẽ giải quyết được. Thịnh Thiên Kiêu, anh đang làm gì vậy? Diêm Tâm đã sớm không còn quan hệ gì với anh rồi, cậu tránh xa ra cho tôi. Cố Thành, lúc đầu rõ ràng cậu đã hứa với tôi rằng sau khi tôi và Diêm Tâm kết hôn, cậu sẽ chỉ làm em trai của cô ấy cả đời. Bây giờ là cậu đã vi phạm quy định pháp luật. Anh nói bậy. Rõ ràng là cậu nuốt lời trước. Lúc đầu anh đã hứa với tôi như thế nào? Anh nói sau khi kết hôn sẽ chăm sóc tốt cho Diêm Tâm, nhưng thực tế thì sao? Anh đã lấy mạng cả nhà cô ấy. Anh đúng là kẻ vong ân bội nghĩa. Tôi dựa vào cái gì mà phải thực hiện với anh những ước hẹn đã bị hủy bỏ đó? Tôi là bị Mộ Sở Sở, người đàn bà này che mắt. Đủ rồi. Anh thật sự cho rằng tôi không biết lúc đầu là anh chủ động dâng lên sao? Anh vì muốn trở thành gia chủ mà nịnh bợ Mộ gia, cùng Mộ Sở Sở cấu kết với nhau, làm đủ chuyện xấu. Thịnh Thiên Kiêu, con người luôn phải chịu trách nhiệm cho những việc mình đã làm. Đạo lý này không cần tôi dạy anh chứ? Tâm Tâm, tôi biết cô muốn trả thù tôi và Mộ gia, không sao cả, cô cứ việc làm đi. Chỉ cần cô còn chịu gặp tôi thì tôi đã rất vui rồi. Tôi phát hiện tôi vẫn còn rất thích cô. Thịnh Thiên Kiêu, anh thật khiến tôi ghê tởm.
Cảm ơn sự hợp tác của cô đã giúp chúng tôi phá được vụ án hại người hàng loạt 7 năm trước. Nghi phạm chúng tôi sẽ đưa về để anh ta chịu sự trừng phạt thích đáng. Đây đều là những gì chúng tôi nên làm. Cảm ơn cô đã cứu con trai tôi. Cảm ơn cô. Cút đi cho khuất mắt. Tôi không muốn nhìn thấy cô nữa. Cảm ơn cô đã cứu con trai tôi. Cô ta bị điên rồi phải không? Sao đi xa như vậy rồi mà vẫn xin lỗi? Chắc là vì cô ta hại quá nhiều người, đến điên rồi cũng không yên thân. Nếu không phải do các người lợi dụng tôi thì tôi đã sớm cặp được đại gia một bước lên hương rồi. Nếu không thì sao lại đến mức mất việc phải đi nhặt rác thế này? Tôi hận các người. Em phải đến công ty trước, giải quyết những khoản nợ mà Thịnh Thiên Kiêu để lại. Anh đi đón con trai trước đi. Thằng bé không thấy anh lại khóc cho xem. Diễm Nhược Tuyết, tôi muốn nói chuyện với cô. Nói chuyện sao? Có gì để nói chứ? Cô ta thèm muốn chồng tôi, còn mong tôi nói chuyện với cô sao? Xin lỗi, tôi rất bận, không rảnh để nói chuyện phiếm với cô. Tôi biết ban đầu xen vào gia đình cô là tôi không đúng, nhưng tôi đã mang thai con của Cố Thành rồi. Cô không thể cứ thế mà bỏ rơi mẹ con tôi được. Mau lên, họ ở đây này. Diễm Tổng, có thể trả lời câu hỏi của chúng tôi không? Xin hỏi, cô Tô và Cố Tổng có quan hệ gì? Tập đoàn Thịnh Thế thật sự sẽ bỏ rơi cô Tô và đứa bé trong bụng cô ta sao? Ngài và Cố Tổng đến giờ vẫn chưa kết hôn, có phải là vì cô Tô hay không? Quay rõ chưa? Quay chưa rõ đúng không? Vừa quay rõ rồi chứ gì? Có cần tôi đổi tay, đổi góc độ đánh lại lần nữa không? Diễm Nhược Tuyết, đồ độc phụ, cô dám đánh tôi trước mặt mọi người. Cô Tô, đầu óc có bệnh, phải đi bệnh viện khám đi. Hai bạt tai vừa rồi là đáp trả cho việc cô vu khống tôi và chồng tôi. Tôi cũng không ngại ghi âm lại câu nói vừa rồi của cô, kiện cô tội phỉ báng. Nếu cô không muốn bị kiện thì mau chóng mang theo đám người cô tìm đến cốt cho tôi. Cái nhà giàu của tôi đây, ghét nhất loại gái rách tự dưng đến như cô. Vợ, anh đảm bảo với em, đứa bé trong bụng Tô Tử Hàm thật sự không phải là của anh. Hơn nữa, anh còn chưa từng chạm vào cô ta. Sao con của cô ta có thể là của anh được chứ? Tâm Tâm, quy đàng hoàng cho em. Mỹ nhân kế. Cô ấy phạm quy dùng mỹ nhân kế. Tôi phải cưỡng lại sự dụ dỗ. Nhất định phải cưỡng lại. Thấy anh mặc thế này chắc nóng lắm nhỉ? Để em cởi ra cho anh nhé. Đều tại Tô Tử Hàm. Đây quả thực là tai bay vạ gió. Ai bảo anh ở bên ngoài trăng hoa ong bướm.